Nữ chính có biệt danh là thợ săn nói dối. Hôm nay, cô tới gặp ông chủ xã hội đen để nhận một nhiệm vụ đặc biệt. Nhưng nhìn vào dáng vẻ non nớt búng ra sữa của đối phương, tên xã hội đen nhấc điện thoại gọi cho ông chủ của mình xác minh. Sau một hồi, Son Hee được đưa tới gặp 3 tên đang bị treo lơ lửng ngoài hiên nhà. Son Hee hỏi lần lượt từng người thì phát hiện ra không ai là người nói dối cả. Quay người lại, ánh mắt của cô va phải tên mặc vest xám, tay đeo nặng. Chỉ với vài câu hỏi đơn giản, cô đã vạch trần được hắn ta. Ông chủ đá phăng chiếc nặng thì phát hiện đối phương không bị thương. Thế là hôm nay Son Hee đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao. Nữ chính của chúng ta kể từ thời cha sinh mẹ đẻ đã có một siêu năng lực khác người. Chỉ cần nghe người khác nói chuyện là có thể biết được người đó đang nói thật hay nói dối. Nếu như đối phương nói dối thì tai cô sẽ phát ra tiếng động kỳ lạ báo hiệu. Còn nếu không thì chẳng có gì khác lạ cả. Hôm nay, Son Hee nhận được một nhiệm vụ đặc biệt. Khách hàng của cô muốn kiểm tra xem người yêu của mình có một lòng một dạ với cô hay không. Son Hee nhanh chóng vào việc hỏi đối phương mấy câu đơn giản, nhưng lại phát hiện anh ta chẳng nói dối gì cả. Câu hỏi sau đây sẽ khẳng định anh ta có phải là kẻ giả dối hay không. Son Hee hỏi, anh chàng quen chị nhà đây là vì tiền hay vì con người chị ấy? Anh ta chẳng ngại mà bộc bạch. Ban đầu thì đúng là vì hào quang tiền bạc, nhưng sau này mới phát hiện ra anh đã yêu con người của chị. Son Hee nở nụ cười mãn nguyện vì những gì anh ta nói đều là thật. Phú bà nghe thế cũng bất giác nở nụ cười. Vui mừng quá trớn còn hỏi bạn trai khi nào thì mình kết hôn. Lúc này bảo mẫu của Phú bà tiến đến châm thêm tửu cho hai người. Anh bạn trai nhanh miệng nói rằng lần đầu gặp mặt, Son Hee đã thay đổi sắc mặt vạch trần. Anh ta có phải là lần đầu tiên họ gặp nhau đâu. Bảo mẫu sau khi nghe được lời vạch trần đã sợ hãi mà đánh rơi chiếc bình. Bạn trai của Phú bà theo bản năng chạy tới hỏi thăm cô có sao không. Son Hee chú ý đến hành động kỳ lạ của bảo mẫu, liền hỏi có phải cô đang mang thai hay không thế. Bảo mẫu nói dối ngay lập tức bị Son Hee phát hiện. Cô lại nhận được thông báo rằng bảo mẫu đang nói dối. Son Hee chau mày hỏi Ji Hoon có phải là hai người đang gian gian díu díu mập mờ hay không. Ji Hoon ngắt lời bảo cô đang nói cái quần què gì vậy. Son Hee nhận ra đối phương đang nói dối, liền vạch trần mối quan hệ của hai người. Ji Hoon già mồm không chịu thừa nhận mối quan hệ của mình và bảo mẫu. Tên cha nam không biết nhục cái mặt lại còn tiến lại để đánh Son Hee. Nhưng nào có dễ như thế, trợ lý của cô đứng ra ngăn cản hắn ta. Son Hee cạn lời, đứng lên chào gia chủ rồi rời đi. Chủ nhà muốn nhờ Son Hee giúp mình làm một chuyện cuối. Ji Hoon phải chọn một trong hai là cô hay là bảo mẫu. Anh ta không biết ngại mà nói rằng mình chọn cô chủ. Mặc dù không nghe thấy âm thanh cảnh báo nhưng cô biết Ji Hoon chỉ đang nói láo mà thôi. Son Hee nghĩ rằng mình có được năng lực này là do thần linh ban phát, nhưng dĩ nhiên đó không phải là sự thật rồi. Bởi vì kể từ thời cha sinh mẹ đẻ, cô đã có siêu năng lực này rồi. Ngày trước mẹ cô thường xuyên tới nhà thờ để xin cho con gái mình được thần linh ban phước. Bà ấy muốn con gái có ngay trong mình một cái nghề từ khi chào đời. Bởi vì với bản tính muốn có ăn mà không muốn làm, đó là cách duy nhất để bà ta không cần phải đi làm nữa. Cứ như vậy, ngày vài lần bà ta đứng trước Chúa cầu nguyện về một tương lai sáng ngời. Không biết là phần thưởng hay sự trừng phạt lời nói của bà ta đã lay động đến thần linh. Từ đó, Son Hee được sinh ra đã có thể nghe được ai đang nói dối, ai đang nói thật. Kể từ nhỏ, bà ta đã định hướng cho Son Hee trở thành một kiểm sát viên. Thời gian thấm thoát thoi đưa, và một ngày đẹp trời, nhờ bạn học cô phân biệt giúp mình là lời tỏ tình thật hay giả. Mức thù lao cô nhận được là 1 triệu đồng. Mới nứt mắt ra, Son Hee đã không thể kiềm lòng trước đồng tiền. Cứ thế giấc mơ trở thành kiểm sát viên của mẹ cô đã tan thành mây khói. Son Hee sống bằng nghề giúp người ta phân biệt đâu là thật, đâu là giả. Với kinh nghiệm dày dặn, khách hàng của Son Hee ngày càng nhiều. Các khách hàng của Son Hee cũng không hề đơn giản. Vậy nên vấn đề bảo mật rất được chú trọng. Nhận thấy mình cần có một cái gì đó chống lưng. Vì thế cô đã tự mở cho mình một quán cà phê. Son Hee đặc biệt thiết kế nội thất cho quán, trong đó có một căn phòng bất khả xâm phạm để cô đón khách của mình. Khách hàng mà hôm nay Son Hee tiếp là một người không có gì ngoài tiền. Số tiền mà Son Hee dành dụm được cũng tăng theo cấp số nhân. Cô tính khi nào xây được một căn biệt thự thì sẽ nghỉ việc. Shawn bên này là một đại minh tinh đang tham gia một chương trình âm nhạc. MC bất ngờ công bố người đoạt giải trong cuộc thi này chính là Doha, nhạc sĩ riêng của Shawn. Nhưng vì không tiện ra mặt nên Shawn đã giúp anh ta nhận cúp. Mà những việc như này thì thường xuyên diễn ra, chẳng khi nào Doha xuất hiện trước công chúng. Chưa một lần nào mọi người biết được gương mặt thật của anh. Cho nên trong showbiz Hàn, người được gặp Doha chỉ có Shawn và người đại diện của cô. Buổi lễ vừa kết thúc, Shawn gặp được một người lạ mặt. Anh ta muốn thông qua Shawn nhờ Doha viết nhạc, bởi vì toàn bộ tác phẩm của Doha đều là viết ra dành cho Shawn. Lúc tiệc mừng tối còn chưa kết thúc, Shawn đã rời khỏi nơi đó. Sau đó cô bắt xe đến chung cư mà Doha đang ở, đặc biệt mang cái cúp mà cô nhận dùm Doha đến. Không ngờ lúc Shawn đến, cửa nhà Doha lại bị tay săn ảnh lén lút theo dõi cô chụp ảnh lại. Hôm sau, Doha lái xe trở về bãi đỗ xe của chung cư đã bị tay săn ảnh mai phục ở đó túm lại.
Tay săn ảnh hỏi anh có phải là Doha đúng không, sau đó lấy máy ảnh ra chụp anh. Đột nhiên một đoạn ký ức không hay ập đến, xuất hiện một đám người đến xác nhận chuyện phạm tội của Doha. Doha lập tức bỏ chạy, cắt đuôi tên săn ảnh chạy về căn hộ của mình. Nào ngờ, anh vừa đến nhà đã thấy bên ngoài cửa sổ có flycam đang bay lên để chụp lén. Anh vội vàng bấm công tắc, thả hết toàn bộ rèm cửa xuống. Nhưng lúc này, bên ngoài lại có tiếng gõ cửa, thì ra là người đại diện của Shaon, Đắc Chan đến tìm anh. Anh đưa chuyện Shaon bị chụp lén bị đăng lên mạng cho Doha xem, sau đó lại lấy ra một tờ giấy đưa cho Doha, bảo anh trước tiên hãy rời khỏi nơi này để né tạm một chút. Đợi đến khi Đắc Chan rời đi, Doha đã thay sang một bộ quần áo đen thoải mái. Sau đó anh đeo khẩu trang vào, chuẩn bị đến nơi Đắc Chan chuẩn bị, tạm lánh mấy ngày. Tiếp đến, Doha đi vào một cửa hàng tiện lợi để mua một số vật dụng cá nhân. Phát hiện ra có một cô gái đang vô tình nhìn ra ngoài cửa thì thấy anh. Đến lúc hai người đến tính tiền để rời khỏi cửa hàng tiện lợi, một chai nước Doha không cẩn thận bị rơi xuống dưới. Cô thấy thế lập tức xem Doha như một tên biến thái rồi sợ hãi chạy vội đi. Cho đến khi cô chạy về đến chung cư mình đang ở, Doha mới phát hiện ra cô và anh lại ở chung một tòa nhà. Tối hôm sau, Sonhee ở chung một tầng chung cư với Doha đã đi đến một quán bar để tham gia một buổi tụ họp của các chủ quán trên con phố. Bởi vì Sonhee đã mở một quán trên con phố này nên cô mới đến tham gia buổi tụ họp. Có điều, buổi tụ họp chưa bắt đầu được bao lâu, mọi người lại nghe thấy có tiếng hét kêu cứu mạng. Thế là những người tham gia buổi tụ họp lập tức đi theo hướng phát ra âm thanh. Kết quả Sonhee phát hiện ra người đang hét lên là nhân viên quán cà phê của cô Sara. Sara nói với mọi người rằng cô ấy vừa bị một tên biến thái theo dõi, còn chỉ cho mọi người hướng tên biến thái đó chạy trốn. Thế là sau khi bị một đoàn người đuổi theo thì nhanh chóng có một người mặc đồ đen bịt khẩu trang bị bắt lại. Nhưng khi đối diện với sự chất vấn của mọi người, anh lại lập tức phủ nhận mình không phải là biến thái mà bọn họ nói tới. Một cô gái đang muốn tháo khẩu trang của anh xuống lại bị Sonhee ngăn lại. Cô gái mới hỏi cô làm sao xác định được. Sonhee nói một câu, tôi nói cái gì thì đó là cái đó. Nhưng sau khi nhìn thấy rõ mặt Sonhee, anh lại ngu ngơ ra tại chỗ, bởi vì 5 năm trước anh và Sonhee đã từng gặp nhau một lần. Lúc ấy Sonhee cũng nói như vậy, tôi nói cái gì thì là cái đó. Nhưng người bên cạnh sẽ không vì Sonhee đứng ra mà bỏ qua cho Doha. Cuối cùng vẫn phải là Sara đã gặp phải biến thái đến bên cạnh, đứng ra làm chứng cho Doha thì mới có thể giải quyết được. Bởi vì lúc cô ấy gặp phải tên biến thái, để có thể thoát được cho nên Sara đã xịt hơi cay về phía tên biến thái. Lúc này cô mới có thể thoát được. Cho nên Sara ngửi trên người Doha không có mùi hương kia mới chứng minh được sự trong sạch của Doha. Nửa đêm, Sonhee bị tiếng chuông báo thức làm tỉnh, bởi vì tối nay là trận đấu bóng đá giữa Liverpool và Manchester United. Là một fan cứng của MU, cô đương nhiên không thể bỏ lỡ trận tranh tài này. Doha đi về phía ban công nhìn vào phòng khách của Sonhee, nhìn thấy trận đấu bóng đá trên TV, anh mới nhớ ra hôm nay có trận đấu của đội Liverpool mà anh thích. Một lát sau, shipper đến trước cửa nhà Doha và Sonhee, để đồ ăn của hai người đặt ở ngoài cửa, xong ấn chuông rồi rời đi. Doha đeo khẩu trang thận trọng mở cửa ra xem xét. Sau khi xác nhận bên ngoài không có ai, Doha mới ra ngoài để lấy đồ ăn vào. Lúc anh đang bấm mật mã để chuẩn bị vào nhà, thì lúc này Sonhee cũng mở cửa ra để lấy đồ ăn. Cô nhận ra đấy là người đàn ông cô gặp được tối đó, bởi vì bên cạnh có người nên Doha căng thẳng bấm mật mã 2 lần đều không được. Sonhee còn tưởng rằng Doha không phải là chủ nhà, chuẩn bị đóng cửa lại để báo cảnh sát. Nào ngờ lúc bấm mật mã lần cuối cùng, Doha cuối cùng cũng bấm thành công. Doha còn nói hành lý của mình 2 ngày nữa sẽ được chuyển đến, nhưng Dohee vào nhà mở đồ ăn ra lại phát hiện phần này không phải là của mình đặt. Thế là cô gõ cửa nhà Doha rồi đổi đồ ăn với anh. Có điều lúc cầm đồ ăn thì Sonhee đã hỏi Doha là có ăn của mình chưa. Nhận được sự khẳng định của Doha, Sonhee mới không nghe thấy âm thanh nhắc nhở thì mới tin anh. Sau đó hai người về nhà của mình, chuẩn bị vừa ăn vừa theo dõi trận bóng. Chỉ là hai người vừa vặn ủng hộ hai đội bóng khác nhau, cho nên chỉ cần một đội dẫn sau thì trạng thái của cả hai sẽ là một bên vui, một bên giàu. Hôm sau, Doha chuẩn bị lái xe ra ngoài, nào ngờ trợ lý của Sonhee nhìn thấy xe của anh xong thì lại xông đến. Bởi vì chiếc xe thể thao này của Doha rất mắc tiền, cho nên trợ lý của Sonhee rất muốn chụp một bức hình chung với xe của Doha. Có điều lúc Ji-hun đang chụp ảnh thì lại không cẩn thận làm rơi điện thoại, còn đụng trúng xe của Doha. Doha vốn không muốn lộ diện, nhưng tiếng cảnh báo của xe cứ vang lên, anh chỉ đành mở cửa ra để tắt cảnh báo. Sonhee thấy thế lập tức tiến lên xin lỗi, còn hỏi Doha bồi thường thế nào. Nào ngờ, Doha lại nói không sao cả, cô không cần phải để ý. Sonhee nghe ra được Doha nói không sao cả là không hề nói dối. Thế là cô và Ji-hun đi về phía xe của bọn họ. Điều này khiến cho Sonhee có chút tò mò về Doha. Hôm đó, Sonhee nhìn thấy chiếc xe sang của hàng xóm Doha bị người khác lái đi. Cứ nghĩ là hàng xóm bị chủ nợ đòi đến cửa nên lấy xe ra để cấn nợ. Nào ngờ khi hỏi thăm thì anh lại nói với cô rằng chẳng qua là anh cảm thấy chiếc xe đó quá phô trương nên kêu người đến đổi. Sonhee để lộ ra biểu cảm kinh ngạc. Cô vốn cho rằng hàng xóm sợ mình vạch trần nên đã nói láo. Nhưng vừa rồi Doha nói xong, cô không hề nghe thấy thông báo anh đang nói dối.
Hôm sau, Son Hee nhận được một người tìm đến cô để phân biệt nói dối. Đối phương nói muốn đi gặp một tác giả tên là Do-ha. Bởi vì Do-ha chưa từng lộ diện với công chúng, cho nên ai cũng không biết anh trông như thế nào. Đối phương đến tìm cô là để giúp mình xem Do-ha là thật hay giả. Hôm sau, Son Hee đi theo Mojin đến điểm hẹn. Mojin bảo cô trốn vào một căn phòng rồi phát ra tín hiệu cho mình là được. Sau khi hai người xác nhận ám hiệu xong thì cô nghe được có người tới. Mojin vội vàng đẩy cô vào hốc tối. Do-ha nhanh chóng đi đến điểm hẹn. Có điều anh lại đeo kính râm nên không hoàn toàn để lộ ra mặt. Sau khi Do-ha ngồi xuống, Mojin lập tức xác nhận thân phận của anh. Sau khi nhận được xác nhận của Son Hee, Mojin lập tức nói vào chuyện chính với Do-ha. Có điều mặc dù có Son Hee ở bên cạnh giúp ông ta phân biệt thật giả, Mojin vẫn tìm hết cách để khiến Do-ha nói thật. Cho nên vừa mới bắt đầu, Mojin đã liên tục rót rượu cho Do-ha, bởi vì rượu vào mới nói ra lời thật lòng được. Ông ta hỏi Do-ha về bài hát mới của Shaon có tham khảo tác phẩm của mình không. Do-ha nói anh ta hoàn toàn không biết bài hát kia. Thì ra hôm nay, Mojin hẹn gặp Do-ha là để xác nhận ca khúc anh vừa nhận thưởng có phải là đã đạo tác phẩm của ông ta hay không. Nào ngờ kết quả lại đúng ra người ta chưa từng nghe đến bài hát kia, chứ đừng có nói là sẽ đạo nhạc của ông ta. Có điều sau khi Do-ha phủ nhận đạo nhạc lại hỏi ngược lại Mojin có đạo nhạc hay không. Ông ta vội vàng phủ nhận, nhưng Son Hee nghe xong lập tức biết được Mojin đang nói dối. Cuối cùng Do-ha chuẩn bị kết thúc buổi gặp mặt này để rời đi. Mojin lại cố ý lắc một lon coca, sau đó giả vờ mời Do-ha uống một ngụm rồi hãy đi. Thật ra đang cố ý để phun nước ngọt lên người Do-ha, sau đó tháo kính râm của anh xuống để chụp lại mặt của anh, nhưng lại bị Do-ha phát hiện ra mục đích thật sự của ông ta rồi đứng dậy rời đi. Sau khi Do-ha rời đi, Mojin mở cánh cửa trong góc tối ra hỏi Son Hee, cô dựa vào thần sự thật nào mà có thể phân biệt được nói dối. Son Hee còn nói chuyện ông ta đạo nhạc và còn dặn dò ông ta nhớ chuyển phần tiền còn lại. Sau đó Son Hee một mình về đến dưới lầu chung cư. Nào ngờ cô vừa dừng xe xong đi ra thì lại nhìn thấy một người đàn ông đeo khẩu trang đang ngồi ở bên cạnh. Son Hee nhớ đến cái người hàng xóm khi nào ra ngoài cũng đeo khẩu trang. Thế là Son Hee tiến lên hỏi, sao tối rồi anh lại ngồi một mình ở đây mà không về nhà? Nào ngờ hàng xóm lại rút ra một tờ tiền mặt cho cô, bảo cô đưa mình về nhà. Son Hee tiến lên nhặt tờ tiền mặt rồi chuẩn bị thả lại vào trong túi anh. Nào ngờ lúc xốc lại quần áo của hàng xóm lại phát hiện ra cổ áo của anh trông có vẻ như là bị coca phun trúng. Son Hee lập tức nhớ đến khung cảnh ban nãy Mojin lấy coca để phun vào người Do-ha. Cô biết anh chính là Do-ha. Son Hee nổi trí tò mò, kéo khẩu trang của hàng xóm xuống. Cô nào ngờ bên dưới lớp khẩu trang lại là một khuôn mặt đẹp trai đến như vậy. Sau khi nhìn thấy gương mặt của Do-ha, Son Hee chuẩn bị đeo lại khẩu trang cho anh. Nào ngờ lúc này Do-ha lại đột nhiên mở mắt ra, phát hiện khẩu trang của mình bị Son Hee gỡ xuống. Do-ha vội vàng đeo lại khẩu trang đàng hoàng. Sau đó đứng dậy không nói lời nào mà trực tiếp rời khỏi chung cư. Về đến nhà, Son Hee lấy điện thoại ra tìm kiếm thông tin về Do-ha, mới phát hiện ra tin tức Do-ha bị tiết lộ nơi ở lúc trước, cũng mới hiểu vì sao anh đột nhiên chuyển đến nhà bên cạnh mình. Sau đó Son Hee tìm kiếm ảnh của Do-ha để xem thử, phát hiện ra lại không có một bức ảnh nào để lộ mặt của anh. Lúc này Do-ha ở một bên khác đã trốn vào trong một khách sạn. Thế nhưng dù sao khách sạn cũng thường xuyên có người đến, có người đi. Hơn nữa còn sẽ phải gặp một số phóng viên đến khách sạn để phỏng vấn. Do lo lắng mình đã bị bại lộ, cuối cùng vẫn lựa chọn quay về chung cư. Nào ngờ vừa bắt xe về đến chung cư lại bắt gặp Son Hee vừa mới ra ngoài, đối phương lại né cô như né tà. Nếu như Son Hee đã biết được thân phận của Do-ha, đã chủ động xin lỗi Do-ha về hành động của mình hôm đó. Một bên khác, ở trong một chương trình âm nhạc idol, Saon đang trình diễn thì bất ngờ bị ngã. Do-ha biết được tin này lập tức gọi điện cho Saon. Saon vốn nghĩ rằng Do-ha nghe thấy mình bị thương phải nhập viện thì sẽ đến thăm cô. Nào ngờ Do-ha chỉ gọi điện hỏi thăm qua loa mấy câu rồi cúp máy. Người đại diện của Đức Chan thấy thế, lập tức nói với Saon, nếu cô đã thích cậu ta như vậy thì không bằng trực tiếp tỏ tình đi. Nhưng Saon lại lo lắng tỏ tình thất bại thì sẽ rất mất mặt. Hôm sau, Seo Chan quay về công ty dạy dỗ mấy câu với cấp dưới, biển thủ công quỹ. Nào ngờ cái tên Đốc Chan này lại trộm chìa khóa xe của anh. Sau đó anh ta mở lịch sử ghi chép trên xe của anh ta rồi mò ra nơi ở mới của Do-ha. Một bên khác, buổi sáng Son Hee đi ra ngoài để đi làm thì trùng hợp gặp được Do-ha cũng đi ra ngoài. Sau khi đi vào thang máy, Son Hee lấy ra một tờ tiền mặt đưa cho Do-ha, rồi nói đó là tiền hôm trước mượn anh. Còn nói người đàn ông kia không chỉ trả lại tiền mà còn trả lãi để cảm ơn cô. Lúc rời khỏi thang máy, Son Hee nhận được một cuộc điện thoại. Chuyện nói đến trong điện thoại khiến cho Do-ha cảm thấy tò mò. Thì ra Son Hee nhận được ủy thác của một cô gái đến giúp cô ấy nhìn ra xem bạn trai có yêu cô ấy hay không. Kết quả vừa mới gặp mặt, hỏi vài câu thì đối phương đã nói dối toàn bộ. Son Hee đã đưa trước cho người thuê mình Hiron một cái máy. Chỉ cần đối phương đang nói dối thì cô sẽ ấn 2 cái để nhắc nhở. Sau khi liên tiếp đều nhận được câu trả lời dối trá, Hiran đột nhiên hỏi bạn trai có muốn kết hôn với mình hay không. Nào ngờ tên bạn trai không trả lời thẳng ngược mà lại tìm một cái cớ rồi rời đi. Sau khi bạn trai rời đi, Hiran đưa tiền thù lao đã chuẩn bị trước cho Son Hee, còn hỏi Son Hee tại sao không thể nói dối cô ấy lần nào. Son Hee lại nói với cô ấy rằng
kiểu hôn nhân này thường sẽ không có hạnh phúc. Đối diện với Hiran không thể nào thoát khỏi yêu đương say đắm, Son Hee chỉ đành lựa chọn rời đi trước. Nào ngờ cô còn chưa rời khỏi thì nhìn thấy bạn trai của Hiran cùng một nhóm bạn thân quay lại bên cạnh Hiran, hơn nữa còn trực tiếp cầu hôn Hiran. Lúc này Son Hee mới ý thức được thì ra những lời nói dối của bạn trai Hiran là để chuẩn bị cho một bất ngờ lãng mạn cho cô ấy. Nhìn thấy khung cảnh vui vẻ hòa thuận của hai người họ, Son Hee lặng lẽ tiến lên trả lại tiền thù lao mà Hiran đưa cho cô. Sau khi rời khỏi đó, Son Hee không khỏi nhớ đến chuyện của mình và bạn trai cũ. Cũng bởi vì cô phát hiện bạn trai liên tục nói dối nên đã chủ động chia tay với anh. Lúc này Son Hee nghe được âm thanh nhắc nhở có người nói dối ở trên đường. Cô không khỏi bắt đầu cảm thấy có chút phiền vì có được năng lực nhận biết người khác nói dối này. Sau đó Son Hee đi đến một quán bar để giải sầu. Không ngờ lại gặp được người đàn ông mà cô từng được thuê để kiểm tra nói dối, mà anh ta cũng nhận ra Son Hee. Thế là anh ta bắt đầu lôi kéo Son Hee ở trong quán bar, muốn Son Hee bồi thường vì đã phá hủy chuyện anh ta bám lấy phú bà. May thay Do-ha xuất hiện kịp thời, lúc này Son Hee mới không bị anh ta bắt nạt nữa. Sau đó Do-ha lái xe đưa Son Hee về nhà. Trên xe, Son Hee hỏi anh ta bây giờ ở trước mặt cô, không che mặt cũng không sao hả? Lúc này Do-ha mới nhận ra, lúc nãy anh nóng vội giải vây cho Son Hee, cho nên nhất thời quên mất đeo khẩu trang. Thế là Do-ha mới lấy một cái khẩu trang ở trên xe rồi đeo lên. Sau đó Son Hee đưa Do-ha đến một quán ăn, bởi vì mỗi lần cô uống rượu nhiều xong đều sẽ đến đây uống canh giải rượu rồi mới về nhà. Do-ha thấy thế thì nói mình sẽ lên xe ngồi đợi cô. Son Hee lại mời Do-ha ngồi xuống ở cạnh mình một lát. Nào ngờ sau khi Do-ha xuống, bà chủ đã bưng lên 2 phần canh giải rượu. Son Hee biết Do-ha không muốn tháo khẩu trang ở nơi đông người, thế là Son Hee tiến lên lôi Do-ha đi đến ngồi bên cạnh mình. Như vậy thì anh có thể đưa lưng về phía những người khác rồi yên tâm gỡ khẩu trang xuống mà húp canh. Do-ha nhìn trái nhìn phải một chút, phát hiện những vị khách khác trong quán đều không nhìn về phía bọn họ. Lúc này anh mới yên tâm cởi khẩu trang ra và bắt đầu nhâm nhi thưởng thức. Nào ngờ anh vừa húp thử ngụm đầu tiên thì phát hiện ra bát canh này lại ngon đến như thế. Thế là hai người vai kề vai ngồi cạnh nhau thưởng thức bữa ăn khuya với canh nóng và kim chi. Sau khi hai người ăn xong, Do-ha lái xe chở Son Hee về bên dưới chung cư. Trước khi xuống xe, Son Hee nói với Do-ha, thật ra những người so với trong tưởng tượng thì chẳng hề để tâm đến người khác, bởi vì mọi người đều bận rộn với cuộc sống của mình. Ngụ ý là cho dù anh có gỡ khẩu trang ra thì người bình thường cũng không để ý đến anh là ai. Nhưng vừa đến dưới lầu thì Son Hee phát hiện ra có 2 người đàn ông đang cầm máy ảnh lén lút xem hộp thư của chung cư. Son Hee tới hỏi hai bọn họ đến để tìm ai. Không ngờ bọn họ lại nói đến tìm Do-ha thường xuyên đeo khẩu trang ra ngoài. Bọn họ vừa dứt lời, Son Hee lại phát hiện ra Do-ha đã gỡ khẩu trang ra đi đến. Vì không để hai người kia phát hiện ra thân phận của Do-ha, Son Hee đột nhiên lớn tiếng nói gọi Do-ha là anh yêu. Để ngăn cho đám phóng viên chụp được Do-ha, cô nhảy cẫng lên để che cho anh lại. Sau đó kéo Do-ha đi còn đeo khẩu trang lên cho anh. Tiếp đó lại nhảy thêm một cái rồi che phần đầu của Do-ha. Sau đó nhanh như chớp thoát khỏi 2 tên phóng viên. Về đến bên trong chung cư, 2 người đi thang máy về đến cửa nhà. Son Hee mới giải thích với Do-ha, nghe thấy có tiếng thang máy người đang đi lên. Do-ha lập tức mở cửa bước vào nhà, vì quá căng thẳng nên lại nhập sai mật mã. Son Hee mở cửa lôi anh vào trong. Sau khi 2 người vào trong phòng, Son Hee mở camera ở cửa lên. Thế nhưng hệ thống phát hiện 2 tên phóng viên đó lại ngồi trực trước cửa không chịu đi. Hết cách, Son Hee chỉ đành để Do-ha ở nhà mình thêm một lát, cho đến khi 2 người kia rời đi mới được. Có điều cô nam quả nữ ở chung một phòng có chút ngượng ngùng, thế là Son Hee đã lên tiếng hỏi tên của Do-ha để phá vỡ bầu không khí. Nhưng thực ra, Son Hee đã sớm đoán được thân phận của Do-ha khi biết được tên của anh. Nhưng không ngờ rằng lúc này Do-ha lại nói ra một cái tên khác là Seong-ju. Hơn nữa, Son Hee còn nghe ra được Do-ha không hề nói dối. Son Hee phát hiện ra từ lúc biết Do-ha đến nay, hình như chưa nghe anh nói một câu nói dối nào. Cô hỏi Do-ha, trước giờ anh chưa từng nói dối hay sao? Do-ha trả lời cô, làm gì có người nào không nói dối, anh cũng vậy. Một lát sau, Son Hee mở cửa ra xem xét thì phát hiện 2 tên phóng viên đã đi mất rồi. Nhưng cô lại phát hiện ra bạn trai cũ của mình ở bên ngoài cửa. Bạn trai cũ Kang Min cũng thoáng thấy trong nhà Son Hee có đôi giày nam của Do-ha, cứ nghĩ là Son Hee đã lập gia đình rồi. Có điều anh hỏi Son Hee thì biết được là không phải. Vốn định nói chuyện thêm với Son Hee vài câu nhưng lại bị đồng nghiệp gọi qua bộ đàm, không thể không rời đi trước. Hôm sau, Son Hee nhìn thấy Do-ha ở trước cửa quán cà phê của mình. Cô vội vàng tiến lên bắt chuyện với Do-ha, bởi vì Son Hee không biết có phải năng lực kiểm tra nói dối đã xuất hiện vấn đề rồi hay không, cho nên cô muốn hẹn Do-ha đi ăn tối để nói chuyện nhiều thêm một chút, để xem rốt cuộc anh có phải là một người thành thật hay không, hay là năng lực kiểm tra nói dối của cô vô hiệu với anh. Có điều Do-ha lại nói mình không ăn cơm ở bên ngoài để từ chối lời mời của Son Hee. Son Hee biết ở bên ngoài Do-ha sẽ luôn đeo khẩu trang, không nguyện ý để lộ mặt của mình. Thế là Son Hee lại nói với Do-ha, vậy đợi sau khi cô tìm được một quán ăn ít người thì sẽ lại hẹn anh đi ăn. Nói xong thì cô đưa điện thoại của mình cho Do-ha để anh cho mình một số điện thoại.
Buổi tối, Son Hee đang dọn dẹp cửa hàng chuẩn bị đóng cửa thì không ngờ bạn trai cũ Kang Min lại xuất hiện trước mặt cô. Kang Min giúp Son Hee thu dọn đồ đạc ở bên ngoài vào trong. Hai người đầu tiên nói với nhau vài câu, sau đó Kang Min lại đột nhiên nói mình nghe nói Son Hee chuyển đến đây nên mới chủ động xin được điều chuyển đến đây để làm việc. Còn việc mấy năm nay anh không liên lạc với Son Hee là bởi vì anh biết chắc chắn cô sẽ không nghe điện thoại của mình. Thậm chí còn lo lắng Son Hee đã có bạn trai hoặc đã là vợ của người ta. Son Hee nói với anh ta mình quả thật đã có bạn trai. Vừa dứt lời, không ngờ Do-ha lại đột nhiên xuất hiện trước cửa tiệm. Kang Min hỏi cô, đó chính là bạn trai của cô sao? Son Hee nói đúng vậy. Do-ha hiểu Son Hee đang lấy mình ra làm lá chắn, đã chủ động đi đến bên cạnh Son Hee rồi nắm lấy tay cô. Mà Kang Min nhìn thấy cảnh này xong lại mất mát rồi tạm biệt rời đi. Sau khi Kang Min đi, Son Hee muốn gỡ tay ra khỏi Do-ha. Do-ha lại nói với cô là đề phòng bất trắc, tôi đưa cô về nhà vậy. Vì để kiểm tra năng lực phân biệt nói dối của mình, Son Hee lại bảo Do-ha nói dối mình thử xem, ví dụ như nói cô rất xinh đẹp. Do-ha lại nói cô đã rất đẹp rồi. Son Hee không ngờ lời cô nghĩ là nói dối đến bên miệng Do-ha lại trở thành lời thật lòng. Bầu không khí ngượng ngùng khiến cả hai người đều không tự nhiên. Một lát sau, Son Hee lại chủ động hỏi Do-ha, muốn buộc Do-ha phải nói ra một câu nói dối nào đấy. Lúc này bất ngờ điện thoại của Do-ha vang lên. Sau khi cúp điện thoại, Do-ha vội vã đứng dậy rời đi. Thì ra người vừa nãy gọi điện tới là ca sĩ Saon mà Do-ha vẫn luôn hợp tác. Saon biết được từ người đại diện rằng sau này Do-ha sẽ không hợp tác với cô nữa, lập tức gọi điện cho Do-ha và nói những lời phải xa nhau. Do-ha rời khỏi quán ăn ngay lập tức, điện thoại cho Đốc Chan hỏi Saon đang ở đâu. Bên tai Do-ha đột nhiên vang lên một giọng nói, chẳng phải anh muốn chia tay hay sao? Không có anh em thà chết còn hơn. Anh lập tức cảm thấy đau khổ không thôi. Do-ha lại không hề để ý đến Son Hee mà lại leo lên xe của mình rồi chuẩn bị chạy đi cứu Saon. Son Hee thấy thế vội chạy lên mở cửa xe của Do-ha rồi nói rằng hãy để cô lai cho. Trên đường đến chỗ của Saon, Do-ha bảo Son Hee giữ bí mật cho mình. Anh nói ra thân phận nhà soạn nhạc Do-ha của mình ra cho Son Hee nghe. Sau đó nói với cô rằng lúc này anh đang muốn đến gặp idol là Saon. Anh mong cô một lát nữa, dù cho Saon đang ở trong trạng thái gì cũng đừng chụp hay nói ra. Son Hee đồng ý với anh. Một lát sau, Do-ha nhìn thấy bên bờ biển có một bóng người, nhận ra đó chính là Saon. Khi nhìn thấy bóng dáng đang bước xuống biển của Saon, anh nhớ đến bạn gái cũ của mình. Anh lập tức bảo Son Hee dừng xe lại ở bên đường, sau đó vội vàng xông lên ngăn Saon lại. Do-ha lôi Saon trở về, nhìn thấy đôi giày mà Saon để lại trên bờ biển. Trong đầu Do-ha lập tức hiện lên một đoạn ký ức. Do-ha nhặt đôi giày ở dưới đất lên, sau đó trực tiếp bế Saon đến bên cạnh xe. Tiếp đó Do-ha lấy điện thoại gọi cho Đốc Chan đến đón Saon. Lúc này, Saon quay đầu lại mới phát hiện ở ghế lái còn có một cô gái. Son Hee tự giới thiệu với Saon mình là hàng xóm của Do-ha. Saon lại càng thêm buồn bực vì Son Hee biết được tên của Do-ha. Saon hỏi Do-ha cô ấy là ai. Do-ha và Son Hee liếc nhau một cái không hề trả lời Saon. Saon cho rằng Do-ha vì Son Hee nên mới lựa chọn rời bỏ mình. Sau đó cô nói nếu đã như vậy thì anh đừng quan tâm đến cô nữa, để cô chớt đi. Mà Son Hee lại nghe ra được Saon nói muốn chớt lại là một lời nói dối. Do-ha quát lớn bảo cô xuống xe. Nhìn thấy Do-ha lúc nào cũng dịu dàng lại nổi giận với mình, Saon chỉ đành nghe lời xuống xe. Sau đó đi về phía chỗ người quản lý vừa mới đến để đón cô. Xong chuyện, Son Hee lái xe đưa Do-ha trở về. Bởi vì Do-ha lúc nãy quá căng thẳng, lúc này mới bình tĩnh lại, thế mà lại trực tiếp ngủ nằm trên xe. Đợi đến khi Son Hee lái xe đến dưới chung cư của bọn họ, cô gọi Do-ha dậy, phát hiện cô gọi thế nào Do-ha cũng không đáp lại. Thế là Son Hee mở cửa bước xuống xe đến bên ghế phụ lái. Sau đó lại gọi Do-ha dậy một lần nữa. Nào ngờ Do-ha lúc này lại đang nằm mơ. Trong mơ là khung cảnh bạn gái cũ của anh qua đời. Anh lẩm bẩm người này không phải là do tôi hãm hại. Son Hee không ngờ rằng lại nghe thấy lời Do-ha nói ra có liên quan đến án mạng. Mà hơn nữa, Son Hee nghe ra được lời này của Do-ha lại là một lời nói dối. Lúc này, Son Hee mới hiểu ra vì sao Do-ha cứ luôn đeo khẩu trang, sợ người khác nhìn thấy mặt của mình. Việc này khiến cho Son Hee chưa nghe được lời nói dối nào của Do-ha. Cảm thấy yên lòng bởi vì cô cho rằng năng lực của mình gặp vấn đề. Sau đó hai người đi thang máy về nhà. Son Hee phát hiện ra tình hình của Do-ha không ổn, hình như sốt. Thế là Son Hee về đến nhà của mình, tìm một số loại thuốc hạ sốt, sau đó đến bấm chuông cửa nhà Do-ha, mới phát hiện ra cửa nhà Do-ha không có đóng. Son Hee lập tức đi vào trong nhà của Do-ha. Nhìn thấy Do-ha đang ngồi gục ở bên cạnh giường ngủ, Son Hee tiến lên kiểm tra mới biết được, dường như Do-ha đã uống thuốc ngủ nên anh đã ngủ mê man. Son Hee chỉ đành cố hết sức đỡ Do-ha lên giường nằm. Sau đó cô sờ trán Do-ha, phát hiện anh vẫn chưa hạ sốt. Son Hee đi vào nhà vệ sinh lấy một cái khăn mặt rồi xả nước, sau đó tiến hành hạ nhiệt vật lý cho Do-ha. Nào ngờ Son Hee hạ nhiệt cho Do-ha xong chuẩn bị rời đi, lại bị anh giữ lại. Sau đó anh kéo cô đến bên cạnh mình, đồng thời còn ép một tay của Son Hee lên mặt mình, không để cho cô rời đi. Nhìn thấy Do-ha đang ngủ rất ngon, Son Hee không nỡ đánh thức anh dậy.
thế là quyết định ở vậy với anh thêm 10 phút nữa rồi mới rời đi. Nào ngờ ở lại một chút, vậy mà đến sáng hôm sau luôn. Sáng sớm, Son Hee thức dậy, phát hiện ra bên cạnh mình lại có một người đàn ông. Cô giật mình vội vàng rút tay ra khỏi giường, lại không cẩn thận bị ngã khỏi giường khiến cho Do-ha tỉnh giấc. Do-ha nhìn thấy Son Hee xong, không chỉ không nói cảm ơn với cô, ngược lại còn bảo với cô sau này đừng xen vào chuyện của anh nữa. Lời này khiến cho Son Hee tức giận quay đầu rời đi. Sau khi Son Hee đi, Do-ha mới phát hiện ra trong phòng ngủ có thuốc hạ sốt mà Son Hee đưa đến cho anh. Trên sàn còn có khăn mặt mà Son Hee dùng để hạ nhiệt cho anh. Lúc này Do-ha lập tức hối hận về hành động và thái độ của mình đối với Son Hee. Buổi tối, Do-ha lại đi đến biểu diễn đàn ở một quán bar thường lui tới, mà ngón tay của anh đột nhiên bị tê khiến cho buổi biểu diễn bị hỏng. Xong việc, ông chủ không hề trách cứ Do-ha, ngược lại khuyên anh nghỉ ngơi mấy ngày, mà Do-ha lại đề nghị với ông chủ có thể để anh tạm thời ở lại quán bar của ông ấy được không? Hôm sau, Do-ha đến gặp bác sĩ vẫn luôn khám bệnh cho anh. Anh muốn biết nguyên nhân tay của mình đột nhiên bị tê. Bác sĩ nói với Do-ha rằng chủ yếu bởi vì nguyên nhân tâm lý khiến cho sinh lý khó chịu. Bác sĩ khuyên anh có gì giấu ở trong lòng thì có thể tìm một người để bộc bạch hết ra. Một bên khác, Son Hee buổi tối ra ban công nhìn về phía nhà của Do-ha, lại phát hiện ra nhà của Do-ha không có mở đèn, chứng tỏ gần đây Do-ha vẫn không về nhà. Cô không biết Do-ha đang vì né tránh cô hay là vì nguyên nhân khác. Có điều hôm sau Son Hee đang lướt video trên mạng thì nhìn thấy một người đàn ông che mặt tự xưng là nhà soạn nhạc Do-ha, khiển trách một người họ Park đạo nhạc của người khác. Chỉ là Son Hee vừa nhìn đã nhận ra người trong video hoàn toàn không phải là Do-ha. Sau đó Son Hee tan làm về đến cửa nhà thì lại nhìn thấy đại diện của công ty quản lý Do-ha. Người này nói cho Son Hee biết thân phận của mình, còn muốn nói chuyện với Son Hee. Hôm sau, Son Hee lại thay sang một bộ quần áo đậm màu rời nhà, chuẩn bị đến quán bar trước kia gặp được hàng xóm để thử xem có thể gặp được Do-ha ở đây hay không. Thì bình thường Do-ha sẽ là người đánh đàn, này đã đổi sang một người khác. Có điều lúc Son Hee chuẩn bị rời quán bar về nhà, ông chủ lại bảo Son Hee ở đó ngồi một lát, nói tối nay hẳn là cô có thể gặp được mà cô muốn gặp. Đợi đến khi nhóm cuối cùng trong quán rời đi, Son Hee vẫn không thấy bóng dáng của Do-ha đâu, thế là Son Hee cũng chuẩn bị rời khỏi quán bar. Không ngờ lúc này Do-ha lại đột nhiên xuất hiện trước mặt của Son Hee. Son Hee đưa điện thoại đến trước mặt Do-ha, chiếu đoạn video có người mạo danh anh để quay video lại, nói cho anh biết rằng chuyện này bây giờ đã dậy sóng dư luận trên mạng, đến cả đại diện công ty anh cũng vì việc này mà bận rộn đến sứt đầu mẻ chán. Bởi vì tối qua người đại diện của anh đến tìm Son Hee, còn thành khẩn nói rằng hy vọng cô có thể giúp mình tìm Do-ha. Bởi vì Do-ha đã tắt điện thoại nên không thể nào liên lạc được với anh. Thế nhưng sau khi xem xong đoạn video mà Son Hee đưa, Do-ha nói với Son Hee rằng việc này công ty sẽ tự xử lý, ngụ ý là anh cũng không hề quan tâm đến những chuyện này. Son Hee nói anh không hề có tiền đồ, Do-ha nói cô không hiểu anh. Son Hee nói rằng đương nhiên cô không hiểu rồi, anh không nói gì cả, tôi làm sao mà hiểu được. Cuối cùng, Son Hee nhắc nhở Do-ha liên lạc với đại diện công ty của mình, bởi vì người đó thật sự đang rất lo lắng cho anh. Nói xong, Son Hee đứng dậy và rời đi. Sau khi Son Hee đi, Do-ha mới nhớ lại những lời Son Hee vừa nói, trong lòng thế mà lại có chút xúc động. Thế là hôm sau, Do-ha đã tìm đến cái người mạo danh anh, bởi vì từ trong video của người đó anh phát hiện ra trong nhà cậu ta có một chiếc óc gan phiên bản giới hạn, cho nên Do-ha mới lần theo tin tức mua bán chiếc óc gan này tìm đến người đó. Sau khi phát hiện chính chủ tìm đến, cậu ta lập tức xin lỗi Do-ha, sau đó nói với Do-ha rằng mình bị ép không còn cách nào khác mới phải mạo danh anh. Nếu không, chuyện cậu bị người khác đạo nhạc sẽ không được công chúng chú ý đến. Hôm sau, Do-ha đưa người mạo danh Ji-hook đến công ty, tiến hành giải thích trước mặt các đồng nghiệp ở công ty. Nào ngờ lúc này, cái tên đạo nhạc đại diện Park Bo-jin đột nhiên xuất hiện, còn chất vấn thân phận của Do-ha ngay trước mặt mọi người. Để chứng minh mình chính là Do-ha, anh chuẩn bị tháo khẩu trang ra, thì đại diện Dokchan đột nhiên tiến lên ngăn anh lại. Sau đó Dokchan đưa Do-ha đến phòng làm việc của mình, nói với anh có thể nhìn thấy anh bình an vô sự là được rồi, những chuyện sau đó anh ấy sẽ tự mình xử lý. Lúc này nghe thấy Do-ha đến công ty thì Shaon cũng chạy đến phòng làm việc. Do-ha thấy thế thì bảo Dokchan rời đi trước, anh có chuyện muốn nói với Shaon. Sau khi Dokchan rời đi, Do-ha lập tức nói với Shaon, anh không thích em, anh còn nói sẽ dùng thân phận một fan hâm mộ để tiếp tục ủng hộ cô. Sau đó anh quay người rời đi. Về sau, người giả mạo Do-ha lại tải lên thêm một video giải thích rõ sự thật cho mọi người. Mà một bên khác, Son Hee cũng đã nhận được tin nhắn Do-ha gửi cho cô, mời cô tối nay đến quán bar để xem anh biểu diễn. Đến tối, Son Hee đến quán bar như đã hẹn, lắng nghe Do-ha trình diễn một tiết mục đặc sắc. Do-ha lúc này cũng nhìn thấy Son Hee đang đi đến. Không ngờ rằng lúc này Do-ha lại đột nhiên ngừng đàn, sau đó ở trước mặt bao người tháo khẩu trang của mình xuống. Chuyển cảnh trong lúc mơ màng, Son Hee cảm thấy có người đang cởi quần áo của mình. Mở mắt ra, cô phát hiện người đó lại chính là hàng xóm của mình. Sau đó Son Hee còn thấy Do-ha đang tự cởi đầu của mình. Hôm sau Son Hee tỉnh dậy, phát hiện mình không ở khách sạn mà lại ở nhà mình.
Lúc này cô mới thả lỏng được, chỉ là Son Hee quay đầu lại nhìn, thấy quần áo của mình mặc tối qua thấy có vết bẩn. Cô mới từ từ nhớ lại chuyện xảy ra tối hôm qua. Tối qua cô được mời đến quán bar để xem Doha biểu diễn. Hơn nữa còn ở trong quán bar, nhìn thấy Doha cuối cùng cũng chịu gỡ khẩu trang xuống. Sau đó Doha đưa Son Hee đi đến một quán ăn, muốn cảm ơn những lời dặn dạy của cô mấy ngày trước. Bởi vì chính nhờ những lời đó của Son Hee, anh mới có thể bình tĩnh, có can đảm dùng mặt thật của mình để gặp người khác. Chỉ là sau khi hai người bắt đầu dùng bữa, Doha lại luôn cảm thấy có người đang nhìn mình. Dù sao mới gỡ khẩu trang ra trước mặt mọi người, nói thế nào thì anh cũng có chút không quen. Thế là Son Hee lại đưa Doha đến một tiệm bánh gạo mời anh ăn một bữa, rồi giải thích mình không hợp với món Tây ban nãy, nên kết quả hai người vừa ăn vặt vừa uống rượu. Không lâu sau, Son Hee té gục xỉu xuống bàn. Doha tiến lên đỡ cô dậy, mới phát hiện quần áo của cô bị tương trên bàn làm bẩn mất. Doha lấy khăn giấy ở bên cạnh, muốn định lau sạch cho Son Hee, nhưng khi nhìn thấy vị trí có chút nhạy cảm, anh chỉ đành dừng lại. Hết cách, anh chỉ đành cõng Son Hee đưa cô về đến nhà. Trên đường về nhà, Son Hee mơ hồ nhìn thấy bảng hiệu của khách sạn bên đường. Cô nghĩ Doha đang cõng mình đến một khách sạn trong số đó, nhưng mà Doha lại chỉ cõng cô đến cửa nhà, sau đó hỏi mật mã nhà của cô để mở cửa, rồi đưa cô vào phòng ngủ. Chỉ là trước khi đi, Doha cảm thấy quần áo của mình có chút dính dính, nên mới cởi ra để xem thử thì bị Son Hee nhìn thấy. Kết quả Doha vừa mặc lại đồ, Son Hee đã đột nhiên xuất hiện trước mặt anh. Sau đó Doha lại ăn ngay một cái bạt tai rồi quay về giường nằm ngủ say sưa. Nhớ lại những chuyện này, Son Hee thấy hối hận vô cùng. Bởi vì say rượu nên tỉnh dậy, cơ thể có chút khó chịu nên Son Hee không đến cửa tiệm. Nhưng không ngờ đến 12 giờ trưa, cô bỗng nghe thấy tiếng gõ cửa. Tay chân luống cuống, cô vội cầm hộp phấn bên cạnh để dặm lấy dặm để, rồi mới ra mở cửa. Hóa ra Doha đến đưa canh và thuốc giải rượu cho cô. Son Hee nhớ lại cảnh tối qua mình đã cho anh một bạt tay. Cô áy náy hỏi thăm chỗ anh bị tát có làm sao không. Doha lại chẳng nói gì, chỉ bảo áo cô bị dính suốt bánh gạo thì giặt kiểu gì mới sạch đây. Son Hee nói Doha đưa đồ dơ cho mình đi. Cô ngâm áo của anh trước, sau đó mới giặt sạch, cô còn ủi áo cho phẳng phiu. Lúc này, Son Hee thấy TV đang chiếu tin tối mai sẽ có trận giao hữu giữa Hàn Quốc và Uruguay. Cô bỗng nhớ tới anh hàng xóm Doha là một fan đá bóng, nên nhân lúc trả đồ lại cho anh ta, thật ra đã đang kiếm cách để mời anh cùng mình xem trận đấu. Không ngờ Son Hee còn chưa mở lời, anh đã mời ngay cô cùng mình đi xem đá banh. Thế là Son Hee chấp nhận lời mời. Sau khi tạm biệt Doha và trở về nhà, Son Hee hào hứng kiểm tra đồ nghề chuẩn bị đi coi đá banh. Nghĩ tới nghĩ lui, coi mình nên mặc đồ gì để coi. Chọn ra được vài món đồ ổn áp, nhưng vẫn chưa chọn được bộ nào ưng ý. Thế là cô lục tung mớ đồ mặc hàng ngày của mình. Nhưng sau một hồi lục đục, cô lại nói hai đứa đi cổ vũ mà. Doha cũng đang bận lựa đồ coi đá banh, băn khoăn một hồi không biết nên mặc gì cho bữa hẹn mà lại. Thế là một lúc sau, Son Hee không mặc đồ đá banh mà lại mặc một bộ váy màu hồng xuống lầu. Nhưng cô trông thấy Doha cũng không mặc đồ đá banh giống mình mà mặc một bộ vest cực ngầu. Doha quay lại thấy Son Hee. Anh hỏi cô, bộ đồ ấy đâu mặc để đi xem đá bóng nhỉ? Son Hee trả lời anh, đây là bộ đồ hôm nay cô mặc khi gặp khách hàng, vì thời gian hơi gấp nên không kịp đổi đồ. Cô lại hỏi Doha, vì sao anh mặc vest và cũng nhận được đáp án giống như vậy. Sau đó cả hai tìm được một quán bar và có màn hình lớn để xem đá banh, cùng nhau vừa uống bia vừa xem bóng đá vui biết bao. Hôm sau, Son Hee đến sân tennis để làm trọng tài, phát hiện nói dối. Không ngờ khách hàng mời cô làm trọng tài, hóa ra lại là người mẹ luôn lừa đảo cô. Hôm nay Son Hee đến đây với tư cách là trọng tài. Đợi vài người họ chơi xong, khách hàng chạm mắt với cô để xác nhận sẽ bắt đầu bài kiểm tra. Sau đó người khách lại hỏi mẹ Son Ha ngày giỗ của người chồng quá cố của bà ta là khi nào. Cô ta nói sợ xui vì lo ngày Hoàng Súc kết hôn với bố mình sẽ trùng ngày giỗ. Son Hee tức giận đến mức quay người đi. Sau đó Hoàng Súc chạy đến túm cô lại, bắt cô hôm nay dù gì đi nữa cũng không được phá bĩnh chuyện tốt của mình. Còn nói đây là lần cuối rồi, bà ta sẽ không đi lừa gạt người ta nữa. Son Hee thấy lần này bà mẹ không nói dối, nhưng sau đó cô khách kia lại hỏi Hoàng Súc có phải là yêu bố mình thật lòng không? Bà ta trả lời có yêu. Son Hee nghe được âm thanh này, mẹ mình lại nói dối. Cô khai thật với khách hàng những lời dối trá của mẹ để cô ta thấy được gương mặt thật của bà ta, tránh việc bố cô ta bị người ta lừa gạt tình cảm. Nhưng không lâu sau khi Son Hee về lại cửa hàng thì mẹ cô đã tìm tới. Hoàng Súc hỏi vì sao Son Hee phá hỏng chuyện tốt của mình. Nói xong còn nhặt đồ dưới đất lên định đánh con gái. Không ngờ lúc này Doha lại xuất hiện. Hoàng Súc nghĩ cô và chàng trai này là yêu đương nhau. Thế là bà ta đến bên cạnh Doha và vạch trần thân phận của Son Hee. Nghĩ đến chuyện con gái phá bĩnh chuyện của bà ta cũng muốn cắt đứt quan hệ với cô. Nói xong thẳng thừng thì vòng qua Son Hee rồi bỏ đi. Sau khi mẹ đi, Son Hee cũng ra khỏi tiệm. Lúc này Doha cầm theo một cái dù chạy theo. Không ngờ cô lại hất bay dù và nói với anh cô không có tương lai. Vì năng lực đáng ghét của cô khiến quan hệ giữa cô với người nhà tan vỡ, cũng không thể tương tác bình thường được với các nam sinh. Doha hỏi rốt cuộc năng lực đặc biệt của cô là gì. Thế là Son Hee nói cho anh nghe mình có khả năng đoán được lời nói dối của người khác.
Anh rốt cuộc cũng biết được bí mật này. Cô ủ rũ về nhà, trách sao mình lại nói bí mật này cho Do-ha nghe cơ chứ. Hôm sau Son Hee đến tiệm dọn dẹp, không ngờ là anh đã đến sớm cửa tiệm rồi, còn chủ động nói mình sẽ giúp cô cùng dọn đồ. Cô vốn nghĩ Do-ha biết được bí mật của mình cũng sẽ bỏ cô đi như lời mẹ nói, nhưng không ngờ anh lại chẳng để tâm. Để cảm ơn anh đã giúp mình dọn dẹp, cô mời anh đến nhà hàng ăn cơm. Bất ngờ là họ vừa ngồi xuống lại phát hiện ra bạn trai cũ của Son Hee cũng ở đây. Vì trước đây, Do-ha từng đóng giả làm bạn trai của Son Hee trước mặt Kang Min, nên anh vẫn tiếp tục nhận vai này để đỡ đạn cho cô. Không ngờ có một món ăn Do-ha gọi khiến Kang Min nhìn ra được cả hai đang đánh vờ là một cặp. Vì nếu là một người bạn trai đúng nghĩa, sẽ không thể biết Son Hee không thích ăn cà tím mà vẫn gọi. Thế là Do-ha hỏi cô còn món gì cô không thích ăn nữa không, sau đó anh cẩn thận ghi nhớ. Buổi tối Son Hee ở nhà một mình nhớ lại chuyện ban sáng, cô bất cần làm đổ bia làm ướt chăn, thế là nửa đêm cô ôm chăn đến tiệm giặt ủi để giặt. Nhưng trên đường đi không cẩn thận lại vấp phải bậc thang, vừa hay đúng lúc Do-ha xuất hiện nên mới giúp cô không ụp mặt xuống đất. Son Hee không nghĩ đêm rồi mà vẫn còn gặp được Do-ha, anh đưa cô đến tiệm giặt ủi để giặt chăn. Trong lúc chờ đợi, cả hai ngồi bắt chuyện với nhau. Nội dung trò chuyện liên quan đến năng lực đặc biệt của Son Hee. Nói đã một hồi cô nói với anh, thật ra trước đó có một lần cô phát hiện anh nói dối, nhưng khi cô chuẩn bị nói lại nơi đó thì lại bị người quen bên ngoài lên tiếng chào hỏi. Đêm hôm sau, Son Hee đưa Do-ha đi nhậu với những chủ tiệm hàng xóm. Bữa tiệc kết thúc, cả hai cùng đi về nhà. Do-ha lại nhớ hôm qua Son Hee vẫn chưa nói xong, nên anh hỏi cô câu mình đã nói dối là câu gì. Son Hee đáp, đó là câu người ấy không phải là do tôi giết. Còn nói vì gặp Saon mà anh ấy đã gặp ác mộng. Nhưng chuyện Saon nói chỉ là lời nói dối, những lời này làm cho Do-ha đơ người. Về đến nhà anh đi ra ban công phòng khách, anh nghĩ về câu Son Hee vừa nói khi nãy, trong lòng không khỏi do dự. Có nên nói chuyện xảy ra cho Son Hee nghe không? Thế là không ngờ trưa hôm sau, Saon lại xuất hiện gần chung cư của Do-ha. Cô muốn thử vận may xem có gặp được anh không, nhưng chưa bao lâu thì bị fan hâm mộ nhận ra. May mà lúc này Ji-hoon xuất hiện, nói là bọn họ nhận nhầm người rồi, còn hăm dọa đám đông tản ra đi. Sau đó đưa Saon đến tiệm của Son Hee, định cho cô ấy tạm trú một thời gian. Không ngờ cô ta vừa nhìn thấy Son Hee đã nhận ra ngay, cô ấy chính là người hàng xóm hôm đó cùng Do-ha đi tìm mình. Son Hee nói với nhân viên, hôm nay nghỉ sớm và đóng cửa tiệm. Đợi đến khi chỉ còn hai người, Saon mở lời bắt Son Hee tránh xa Do-ha ra. Cô ta nói mình có thể đưa rất nhiều tiền, coi như là tiền bồi thường cho Son Hee. Không ngờ Son Hee không mảy may lay động trước cám dỗ của Saon, còn thẳng thừng nói cô hãy rời xa Do-ha. Cô ta thấy không thể dùng biện pháp nhẹ nhàng để ép Son Hee được, thế là nói ra Do-ha trước đây đã từng giết người. Son Hee nghe xong ngơ người ra. Một lúc sau Saon rời đi, Do-ha cũng đến tiệm của Son Hee. Anh nghĩ cả đêm cuối cùng vẫn quyết định nói mọi chuyện cho cô nghe. Không ngờ Son Hee đã nói những lời Saon đã nói với mình ra trước. Do-ha nói mình từng là nghi phạm nhưng chưa từng giết người. Lời vừa dứt, Son Hee đã nở một nụ cười, những tiếng chuông nói dối lên nhắc nhở cô. Cô nghe ra lời nói của Do-ha là giả. Lúc anh định lại gần tiếp tục giải thích thì bỗng người đại diện của bên công ty chạy đến kiếm anh. Anh ta nói có việc gấp, Do-ha cần phải cùng mình đi một chuyến. Sau khi anh rời đi, cô ngồi lại một lúc lâu vẫn chưa thể bình tĩnh lại. Vì cô không tin anh sẽ lừa mình, cô chỉ có thể tự an ủi là do mình nghe nhầm. Đêm hôm sau, Do-ha lại đến tiệm của Son Hee. Anh hỏi cô có phải hôm qua đã nghe ra lời nói dối của mình không? Cô đáp lại là đúng vậy. Nhưng Son Hee cũng nói với anh có thể hôm qua tai mình có vấn đề, nên bảo anh hãy nhắc lại trước mặt mình một lần nữa. Thế là Do-ha nói rõ mạch lạc, người đó không phải là do tôi hãm hại. Lần này Son Hee đã thực sự nghe rõ những gì Do-ha muốn nói, cũng xác nhận là mình không nghe lầm. Trong giây lát, Son Hee không biết mình nên đối mặt với anh kiểu gì. Do-ha thấy vậy cũng chỉ đành hậm hực quay người rời đi. Sau đó Son Hee đến quán ăn nhẹ lần trước, cô và anh từng ăn vào ban đêm. Món tôm vốn từng rất ngon giờ lại chẳng thấy ngon miệng như trước. Sau khi nấp vài ly, cô gọi điện thoại cho Do-ha hỏi cô bây giờ đang ở đâu, anh sẽ đến tìm cô. Nhưng cô lại bỗng ngắt điện thoại vì Son Hee lúc này không biết nên đối mặt với anh như thế nào. Do-ha cũng hiểu được tâm tình của cô, thế là anh quyết định tạm chuyển đến sống cạnh nhà cô, quay lại nơi ở trước kia của mình. Hôm sau, Son Hee nhận được một đơn hàng kiểm tra nói dối. Một bệnh nhân nhờ cô đến kiểm tra giúp, nhưng khi đến bệnh viện, cô thấy bạn trai cũ Kang Min của mình cũng ở đấy. Thấy anh đến khoa ung thư dạ dày, nên cũng bám theo và hỏi y tá trực. Cô mới hay tin là anh đến đây để tái khám. Sau khi xong việc bên khách hàng, lúc rời bệnh viện, cô vô tình gặp được Kang Min. Cô hỏi anh đến đây để làm gì, anh đáp mình đến để thăm người quen. Cô nghe được tiếng anh nói dối nên càng chắc chắn anh đến đây để khám bệnh. Kang Min thấy cô chủ động chào hỏi nên ngỏ ý, mời cả hai cùng nhau ăn tối. Son Hee không từ chối. Buổi chiều cô đến gặp Đốc Chan, người đại diện của Do-ha. Đốc Chan bỗng đưa cô ký vào một hợp đồng bảo mật, bảo đảm sẽ không công khai ra bên ngoài thân phận của Do-ha là kẻ giết người. Son Ha lướt qua bản thỏa thuận, phát hiện bên trong có một điều khoản là sẽ chuyển cho cô 33 triệu.
Son Hee nói với Đốc Chan, trừ phi anh bỏ điều khoản này ra, nếu không cô sẽ không ký bản thỏa thuận này. Son Hee vẫn hỏi Đốc Chan, cô nói mình dạo gần đây không gặp Do-ha. Đốc Chan trả lời mình không thể làm gì và Do-ha sắp đi Đức rồi. Son Hee nghe ra được là anh đang nói dối. Sau khi cô rời đi, Đốc Chan lập tức đến tìm Do-ha. Anh nói với Do-ha là anh trai của bạn gái cũ anh lại tìm đến, và mới đây mẹ anh cũng đang tranh cử vào quốc hội, nên mong Do-ha có thể tạm ra nước ngoài để tránh một thời gian. Nhưng Do-ha nói với Đốc Chan, lần này anh sẽ không đi đâu cả, anh sẽ quyết định đối mặt với mọi chuyện. Bên khác, Son Hee và Kang Min cùng nhau đến nhà hàng ăn tối. Sau một hồi trò chuyện, Son Hee cuối cùng cũng tiết lộ là cô đã biết anh đến bệnh viện khám. Cô hỏi có phải ngay từ đầu khi còn bên nhau anh đã bị chẩn đoán mắc ung thư dạ dày rồi không? Kang Min trả lời rằng lúc đầu anh không muốn nói là vì sợ cô buồn. Sau này Son Hee nói với Kang Min, từ đầu cô đã nghe ra được lời nói dối nên mới chia tay anh. Kang Min nói, em cảm thấy tổn thương và ấm ức đúng không? Nghe ra lời nói dối nhưng lại không thể hiểu được lý do của nó. Tiếp theo, Kang Min bày tỏ mong sẽ được quay lại với Son Hee, nhưng không ngờ trong tâm trí cô vẫn xuất hiện bóng dáng của Do-ha. Thế là anh đưa Son Hee về lại căn hộ ở tầng dưới. Kang Min cổ vũ cô hãy chủ động tỏ tình với Do-ha. Anh nói nếu Son Hee đồng ý quay lại thì anh vẫn sẽ luôn đợi cô. Son Hee về đến nhà mới ngẫm ra được lời nói của anh. Cô bỗng nhớ đến một câu anh từng nói, bảo là cô chỉ nghe ra những lời giả dối nhưng lại chẳng nghe ra được lý do. Son Hee chợt nhớ ra được điều gì đó, lập tức lái xe đến chỗ của Do-ha. Son Hee đến khu nhà Do-ha từng sống và gọi điện cho anh. Vừa bắt máy thì một bảo vệ bước tới gõ cửa kính của Son Hee. Do-ha nghe được giọng đó là anh trai của Eun-ji, chính là người từng định truy sát anh. Anh bảo Son Hee tránh xa hắn ta ra, nhưng nào ngờ còn chưa nói xong, điện thoại của Son Hee đã sập nguồn cúp máy luôn. Do-ha vội vàng chạy từ trong nhà ra tìm Son Hee, đang định hỏi thăm bảo vệ phía trước thì anh bị Son Hee kéo sang bên cạnh. Nhưng hai người không biết là ông Ho đã phát hiện ra điều bất thường. Đi tới đó, hai người núp vào trong một góc để trốn hắn. Khi ông Ho chuẩn bị phát hiện ra họ thì một bảo vệ khác chợt xuất hiện rồi gọi hắn đi mất. Do-ha nói với Son Hee mình sẽ giải thích đầu đuôi câu chuyện cho cô nghe. Ai ngờ Son Hee lại bảo không cần bởi vì cô tin tất cả những gì anh nói. Vậy nên Do-ha đã kể quá khứ của mình cho Son Hee nghe. Hóa ra là kể từ sau khi anh và Eun-ji tốt nghiệp, hai người chia đôi ngả vì một người đỗ đại học, người còn lại thì không. Cứ đến ngày nghỉ là Do-ha sẽ về thăm Eun-ji. Một hôm nọ, Eun-ji bảo anh là muốn lên thành phố anh học để sống chung. Do-ha đáp mình ở ký túc xá trường nên không tiện lắm. Rồi anh bảo Eun-ji tuần sau phải ôn thi nên không về thăm được. Eun-ji bỗng nổi đoá, bảo có phải là anh chê em không học đại học không nên mới thấy em dễ lừa. Rõ ràng tuần trước anh mới thi, sao giờ lại phải thi tiếp? Ngoài thi cử ra thì trên trường còn nhiều hoạt động phải tham gia, em cứ vậy thì anh sẽ thấy rất mệt. Nói xong anh đứng lên bỏ đi. Eun-ji thấy vậy bèn nhặt mẩu đá vụn bên cạnh đó tự làm mình bị thương. Do-ha vội vàng lao lên ngăn cô ta lại. Eun-ji nói em làm mọi thứ vì anh. Sao anh lại có nhiều chuyện quan trọng đến vậy? Do-ha đành phải ôm lấy cô ta rồi xin lỗi. Nhưng ai dè lần sau khi Do-ha về thăm Eun-ji lại lén kiểm tra điện thoại của anh. Cô ta còn gửi tin nhắn đe dọa tất cả mọi người khác giới trong danh bạ của anh. Eun-ji bảo cô ta chỉ giúp anh loại bỏ mấy cô gái bám lấy anh. Cô ta còn nói ai bảo anh thân thiết với họ như vậy, còn đối xử tốt với họ hơn cả mình. Thấy bạn gái mình gây sự vô cớ như vậy, Do-ha tức đến độ bỏ đi ngay. Eun-ji đuổi theo Do-ha ra tận bờ biển. Cuối cùng Do-ha cũng không nhịn nổi nữa liền đề nghị chia tay. Eun-ji hỏi có phải là anh đã thích người khác rồi nên mới thay lòng đổi dạ không? Để từ chối Eun-ji, Do-ha nói dối cô ta đáp là phải. Eun-ji hỏi cô gái kia là ai, còn liệt kê ra tên của vài người. Cô ta hỏi anh rốt cuộc là ai. Do-ha không ngờ Eun-ji lại biết rõ tên của những người bạn khác giới của mình đến vậy. Do-ha không muốn dây dưa thêm với Eun-ji nữa, anh bước qua cô ta bỏ đi. Nào ngờ Eun-ji nhặt một miếng thủy tinh vỡ ở dưới bãi cát lên. Cô ta cứa mạnh lên tay rồi hét toáng lên để Do-ha chú ý. Do-ha thấy vậy, vội chạy tới lấy áo cầm máu cho cô ta. Eun-ji lại giật lấy điện thoại của anh bảo muốn kiểm tra xem ai đã đánh cắp trái tim anh. Eun-ji cứ liên tục gây chuyện vô cớ. Cuối cùng Do-ha cũng quyết tâm. Anh không thèm để tâm đến cô ta nữa mà bỏ đi ngay. Ai dè lúc này, Eun-ji vẫn còn đe dọa Do-ha bảo chỉ cần anh đi thì cô ta sẽ chớt cho anh xem. Máu Do-ha đã dồn lên não, anh buông lời cay đắng. Nhưng anh không ngờ rằng hôm sau khi trở lại trường, anh bị cảnh sát bắt đi. Họ nói đã tìm thấy đôi giày dính máu của Eun-ji bên bờ biển họ kiểm tra ra được. Trên quần áo của anh cũng có vết máu của Eun-ji. Họ hỏi anh có phải là hung thủ sát hại Eun-ji không, còn hỏi xem anh đã giấu thi thể cô ta ở đâu rồi. Đối mặt với sự chất vấn của cảnh sát, anh cảm thấy có lỗi vô cùng và thừa nhận mình là hung thủ. Nhưng hôm sau mẹ anh đã tới gặp anh. Bà bảo Do-ha thay đổi khẩu cung, còn nhờ người làm nhân chứng ngoại phạm cho anh. Tất cả đều là kinh nghiệm giết người mà Do-ha từng nói với Son Hee. Nghe anh giải thích xong, Son Hee mới hiểu ra tại sao khi Do-ha bảo mình không giết người, cô lại thấy đó là lời nói dối. Bởi vì trong lòng Do-ha, anh cho rằng mình là người đã gián tiếp gây ra chuyện đó, lại còn đẩy cô ta vào đường cùng. Sau khi gỡ được khúc mắc trong lòng, Son Hee định ra về.
Do-ha bảo cô tối nay ngủ lại đây, bởi vì anh sợ lúc Son-hee ra khỏi khu nhà sẽ bị ôm hô bắt gặp. Sau đó Do-ha dẫn Son-hee vào phòng mình để cô nghỉ lại trong đó, mình thì ra sofa ngủ. Ai ngờ đến nửa đêm mà cả hai vẫn không ngủ nổi. Họ nhắn tin hỏi đối phương có muốn cùng xem đá bóng không. Thế là cả hai bưng một bát mì to bự đến phòng xem phim. Không ngờ khoảnh khắc họ nhìn nhau, sự mập mờ bắt đầu len lỏi tỏa khắp nơi, rồi họ lại xem đá bóng. Xem mãi tới nỗi ngủ thiếp đi đến tận khi trời sáng. Lúc Son-hee đứng dậy định lén lút ra ngoài thì dẫm phải cái điều khiển ngã lên đùi Do-ha. Hai người nhìn video ăn nướng ngoài trời trên màn hình. Son-hee buộc miệng bảo mình cũng muốn đi dã ngoại. Vậy nên Do-ha bèn dẫn cô tới một khu nướng ngoài trời. Anh chuẩn bị dựng lều cùng nướng thịt với cô. Hai người dốc hết sức lực, tận tới lúc trời tối mịt mới dựng xong lều. Do-ha vừa nướng thịt vừa cho Son-hee ăn. Quan hệ của họ bất chi bất giác được kéo gần lại nhau. Lát sau, Do-ha hỏi Son-hee cô nghe được lời nói dối của người khác. Vậy thì nếu người ta hứa hẹn, cô có nhận ra không? Son-hee đáp nếu khi hứa người đó thật lòng, vậy thì cô sẽ nghe được đó là lời nói thật. Nhưng phải nói đáp án của lời hứa thì mới được. Ví dụ như anh bảo em thích nhất là anh phải nói rõ ra là ai hứa với ai. Nghe cô nói xong, Do-ha cân nhắc một lát rồi mới mở lời. Người mà anh thích nhất chính là em. Cứ vậy Do-ha và Son-hee môi kề môi trong đêm dã ngoại tuyệt đẹp ấy. Tuy rằng họ đã thành người yêu, nhưng lại không qua đêm với nhau ở khu cắm trại mà lại tay trong tay về nhà mình. Trước khi về nhà, Son-hee lưu luyến hôn tạm biệt Do-ha, bấy giờ mới thỏa mãn mở cửa vào nhà. Son-hee vừa vào trong đã phấn khích nhảy ngay lên giường. Cô rất ngượng ngùng vì lúc nãy mình đã chủ động hôn tạm biệt. Do-ha chưa về nhà được bao lâu, Shaon đã gọi điện đến. Nhưng Do-ha không ngờ được giọng nói ở đầu dây bên kia không phải là của Shaon mà là giọng của Eun-ho, anh của Eun-ji. Hóa ra hắn đã bắt cóc Shaon. Do-ha vội vàng ra khỏi nhà để đi gặp hắn. Trước lúc vào thang máy, anh đã nhìn sang cửa nhà Son-hee. Tiếp đến anh đến địa chỉ mà Eun-ho gửi để gặp hắn. Không ngờ vừa gặp đã bị hắn đấm cho một cú ngã sóng xoài. Hắn túm lấy cổ áo của anh, hỏi đã giấu thi thể của em mình đi đâu rồi. Lúc này trong đầu của Do-ha vụt qua lời của Son-hee từng nói với anh, Seung-ju không phải là hung thủ, vậy nên anh nói mình không làm việc đó với Eun-ji. Tuy anh thấy có lỗi nhưng không hề hại cô ta. Eun-ho chợt nhớ ra mình từng bảo Eun-ji coi Do-ha như ước mơ. Do-ha giải thích tiếp, khi anh ấy đề nghị chia tay với Eun-ji, nhưng lại không ngờ vì vậy mà cô chọn quyên sinh. Con bé coi mày là ước mơ duy nhất, sao mày lại lạnh lùng với nó như vậy? Tại sao người làm anh như anh lại không giúp cô ấy? Câu hỏi của Do-ha làm Eun-ho cứng họng. Do-ha nói mình sẽ sống cùng nỗi ân hận với Eun-ji cả đời. Đây là điều duy nhất anh làm được cho Eun-ji. Nói xong, Do-ha định bỏ đi nhưng Eun-ho lại rút con dao đã thủ sẵn trong người rồi đi về phía anh, chuẩn bị ra tay, may mà bị người khác ngăn lại. Do-ha không ngờ người ra cứu mình lại là Kang Min, người yêu cũ của Son-hee. Khi Kang Min sắp bắt được Eun-ho thì Do-ha lại giữ anh lại, thả cho hắn ta đi. Eun-ho chạy trốn được. Kang Min hỏi Do-ha rằng Son-hee có biết quá khứ của anh không? Do-ha đáp rằng cô ấy đã biết rõ rồi, cảm ơn anh Kang Min. Nhưng Kang Min lại bảo nếu Son-hee xảy ra chuyện gì, người hãm hại Eun-ho không phải Do-ha mà là mình. Son-hee mang bữa sáng đến cho Do-ha, nhưng mở cửa ra thì thấy anh lại đeo khẩu trang. Do-ha biết mình không nói dối được với Son-hee nên cởi khẩu trang ra cho cô biết xem vết thương của mình. Rồi anh kể hết chuyện tối qua cho Son-hee nghe. Anh nói với cô mình đã nói rõ với Eun-ho rồi, anh tin rằng sau này hắn sẽ không làm khó mình nữa. Mấy hôm sau, vết thương của Do-ha đã lành. Son-hee dẫn Do-ha tham gia hoạt động ăn mừng ở khu phố mua sắm. Ở hội chợ, Son-hee chọn cho Do-ha được một chiếc áo sơ mi kiểu cổ. Lúc đến gian hàng của quán cà phê, họ đợi mãi mà không thấy có khách. Vậy nên cô nhân viên trong tiệm Son-hee bước tới nói với Do-ha, hay là anh đến trước quầy giả làm khách hàng, không thì gian của họ trống vắng lắm. Thế là anh đến trước quầy gọi một cốc đồ uống xong thì hét thật to, ôi, ngon thật đấy. Tiếp đó Do-ha uống nốt chỗ nước còn lại, nào ngờ quầy hàng lại thu hút rất nhiều khách tới thử. Việc làm ăn đã đỡ bận, Son-hee bèn dẫn Do-ha đi xem các gian hàng khác. Do-ha chọn một cặp gấu tình nhân tặng cho Son-hee, rồi cả hai đến trước sân khấu để xem biểu diễn. Một chàng trai định lên hát thì hay tin người đệm đàn cho mình bận nên không đến được. Son-hee thấy vậy thì bảo Do-ha đến giúp. Nào ngờ lúc Do-ha lên đệm đàn cho cậu trai này, hình như dưới khán giả có hai cô bé đã nhận ra anh. Họ còn lấy điện thoại chụp ảnh buổi biểu diễn đã kết thúc. Cậu con trai được Do-ha giúp nhận được giải nhất trong buổi lễ. Hoạt động ăn mừng đã hết, ban tổ chức bắn pháo hoa tô đậm cho buổi lễ. Dưới màn pháo hoa rực rỡ, Do-ha và Son-hee ngọt ngào dựa sát vào nhau. Thế nhưng họ không biết rằng một khu rừng nọ có vài người đào được thi thể dưới lòng đất. Hôm sau, Do-ha nhận được điện thoại của cảnh sát. Họ nói đã tìm thấy thi thể của Eun-ji mất tích suốt 5 năm. Họ muốn anh đến đồn để phối hợp điều tra. Hóa ra tối qua cảnh sát hay tin thì đến ngay hiện trường. Đúng lúc Kang Min quay về thăm đồng nghiệp cũ nên cũng tới đó cùng. Cảnh sát Jin-hook vừa đến kiểm tra cái hố anh ta tìm được thì thấy một chiếc nhẫn bị vùi trong đất. Kang Min bước tới hỏi có phải là thi thể của cô gái mất tích 5 năm trước không? Jin-hook vội vàng giấu chiếc nhẫn đi nói với Kang Min rằng phải đợi pháp y kiểm tra xong mới biết.
Sáng sớm hôm sau, Jin Hook gọi điện cho mẹ của Doha. Anh ta nói chỗ tìm thấy thi thể có cả một chiếc nhẫn nam nữ nữa, nhưng mình đã xử lý nó xong rồi. Ở hiện trường không tìm được bất cứ chứng cứ nào xác định được hung thủ. Mấy ngày hôm sau, Doha nhận được điện thoại cảnh sát mời anh đến phối hợp điều tra. Doha về nhà thay đồ định lái xe lên đồn, lúc này Sonhee đuổi theo anh gọi lại. Cô đưa cho anh hộp cơm tự mình làm, rồi dặn anh nếu thấy đói trên đường thì mở ra ăn. Cô hỏi Doha có cần mình đi cùng không thì anh từ chối. Doha đến đồn cảnh sát thì được cảnh sát Jin Hook thẩm vấn. Khi anh ta hỏi hôm ấy sau khi tạm biệt nạn nhân, anh đã đi đâu? Doha đáp sau khi bỏ lại Eunji ở bãi biển thì anh cứ ngẩn ngơ đi mãi. Nào ngờ anh còn chưa nói xong, Jin Hook đã tắt camera giám sát trong phòng thẩm vấn đi, rồi hỏi anh tại sao lại đổi lời khai. Trước đây rõ ràng anh bảo sau đó mình đến quán bar, còn gặp được người làm chứng ở đó cho mình. Doha đáp, bảo hôm ấy sau khi bỏ Eunji lại, anh đã đi cả đêm đến khi trời sắp sáng mới về. Tiếp đó, cảnh sát Jin Hook lại hỏi tiếp anh và Eunji có một cặp nhẫn đôi, bây giờ chiếc nhẫn đó đang ở đâu? Doha đáp nhẫn của mình bị rơi trên bãi cát vào hôm chia tay với Eunji. Hỏi xong mấy câu này, Jin Hook lại mở camera lên, hỏi thăm vài câu không liên quan lắm rồi bảo Doha về được rồi. Nhưng lúc này, ông Ho đã đến chung cư nhà Doha, hắn biết tin đã tìm thấy thi thể của em gái mình. Ben quay về tìm Doha để báo thù cho Eunji. Hắn bước tới nhấn chuông cửa nhà Doha, sau đó lấy tay bịt kín camera ngoài cửa, nhưng đợi mãi vẫn không thấy cửa mở. Ông Ho bèn đập vỡ cái đèn bằng tay. Sonhee ở nhà bên nghe tiếng đèn vỡ, nhưng cô quay đầu nghe kỹ lại thì thấy bên ngoài chẳng có động tĩnh gì. Bấy giờ ông Ho đang núp ở cầu thang bên cạnh, hắn lặng lẽ đợi Doha xuất hiện. 10 phút sau, Doha lái xe về đến chung cư. Ông Ho chờ trên tầng, chợt thấy thang máy di chuyển. Đợi đến khi có người bước ra khỏi thang máy đến trước nhà Doha, ông Ho lao lên đâm cho một nhát. Nhưng khi cởi khẩu trang, hắn mới nhận ra người mình đâm không phải là Doha. Khi hắn ta ngơ ngác thì Doha bước từ thang máy ra. Ông Ho thấy anh thì lao lên như điên chém loạn xạ. Tiếng hai người giằng co nhau ngoài hành lang khiến cho Sonho chú ý. Doha đóng sầm cửa nhà Sonhee lại, bảo cô gọi điện báo cảnh sát ngay. Tiếp đó còn gọi điện nhờ Kang Min đến giúp. Cô thấy Doha đang bị ông Ho tấn công. Sonhee vội vàng cầm cái ô chạy ra giúp. Ai dè ông Ho đẩy cô một cái ngã lăn ra đất bị chật chân. Ông Ho đẩy Doha ra cúi người xuống định nhặt dao lên. Bỗng nhiên Kang Min xuất hiện, chế ngự hắn và đưa hắn về đồn. Kang Min phụ trách lấy khẩu cung của Doha và Sonhee. Anh trách Sonhee đã liên lạc với mình rồi thì sao không ngoan ngoãn đợi ở trong nhà, cứ phải chạy ra ngoài chịu đánh làm gì? Anh bảo vệ người yêu mình kiểu gì hả? Còn bảo con dao đó chỉ làm hai anh ban nãy thôi, con dao ấy đã khiến một người phải nhập viện rồi. Lấy khẩu cung xong, Doha cõng Sonhee đến bên đường. Anh gọi một chiếc taxi rồi để cô về nghỉ ngơi trước. Sau đó Doha lại đến bệnh viện thăm người bị thương thay anh. May mà người đó được cấp cứu kịp thời nên không gặp nguy hiểm. Người nằm trên giường bệnh đã tỉnh lại rồi. Doha bước tới xin lỗi người đó, bảo anh coi như mình tự làm tự chịu. Hóa ra anh ta bị nhạc sĩ đối đầu với Doha dụ dỗ đến để điều tra anh. Cuối cùng vừa đến cửa nhà, anh ta đã bị ngộ thương. Thấy đối phương tạm thời không sao, Doha định về nhà. Nhưng anh vừa đến sảnh bệnh viện thì đã bị rất nhiều phóng viên vây quanh. Hóa ra chuyện anh giấu việc mình là nghi phạm giết người truyền đi khắp cõi mạng. Những phóng viên này hay tin đến để phỏng vấn, họ muốn có được tin độc quyền. Đối mặt với ngần ấy phóng viên, lần này Doha không chọn lùi bước nữa. Anh thừa nhận danh tính của mình nhưng kiên quyết phủ nhận mình đã hãm hại người khác. Lúc Doha về đến nhà, người từng làm chứng cho anh không có mặt ở hiện trường lại tới. Hắn ta nói mình đang gặp khó muốn Doha giúp đỡ. Để Doha giúp mình, hắn còn nói ra bí mật của Eunji thường xuyên bị bố đánh. Hóa ra khi hai người yêu nhau, Eunji luôn giấu Doha bộ mặt thật của bố mình. Nghe được tin này, Doha chợt nghĩ liệu cái chết của Eunji có liên quan đến bố cô không? Hôm sau anh đến gặp Sonhee, bảo cô mình phải về quê một chuyến. Sonhee biết anh muốn điều tra về nguyên nhân cái chết của Eunji nên đề nghị đi cùng. Doha từ chối, bảo cô là mình sẽ về nhanh thôi. Sau khi Doha đi, cả ngày Sonhee chẳng có tâm trí để làm việc. Vậy nên sau khi cho hai nhân viên quán về nhà nghỉ ngơi, cô tự lái xe về quê gặp Doha. Cô quyết định điều tra nguyên nhân Eunji qua đời cùng Doha. Hai người gặp nhau trên bãi biển rồi cùng tới ngân hàng mà Eunji từng làm việc. Họ muốn tìm đồng nghiệp làm việc với Eunji để nghe ngóng chuyện gia đình của cô ta. Quản lý của ngân hàng tiếp đãi họ, anh ta nói Eunji số rất khổ. Thời còn làm việc ở ngân hàng, rất nhiều chủ nợ đến tìm cô, đến cả bố cô cũng thường tới đây vòi tiền. Sau khi Eunji mất, bố cô cũng tới ngân hàng nhiều lần, ông ta muốn mua bảo hiểm dưới danh nghĩa của cô. Mấy hôm trước, lúc cảnh sát tìm được hài cốt của Eunji, bố cô lại đến ngân hàng thì mới lấy được chỗ tiền bảo hiểm. Quản lý còn bảo, lúc lấy tiền trông ông ta vui lắm, làm anh thấy rất kinh tởm. Sau đó Doha và Sohee đến một cửa hàng nhỏ gặp vợ sau của bố Eunji. Họ muốn hỏi tung tích của ông ta, nhưng cô ta lại im như thóc không nói gì. Doha chợt nhớ ra lần trước mình đã đến gặp cô ta, thấy một thứ nhìn như thư của công ty bảo hiểm trong đống xác. Vậy nên anh hỏi có phải lão chồng đã mua bảo hiểm cho cô ta không? Cô ta bảo không có chuyện đó đâu, nhưng lời nói dối này bị Sonhee vạch trần ngay. Doha nói tiếp, chồng chị vừa lấy được tiền bảo hiểm của con gái lão lúc lĩnh tiền mặt hắn hớn hở lắm.
bây giờ lão lại mua bảo hiểm cho chị, có khi tiếp theo sẽ đến lượt chị đấy. Sau đó cô ta nói cho hai người địa chỉ sòng bạc lão thường lui tới. Sau khi hai người thương lượng một hồi, quyết định cứ tự nhiên đi vào mà nói, không chừng bảo vệ sẽ không ngăn cản họ. Sau đó hai người đến sòng bạc, lúc chuẩn bị đi vào lại bị bảo vệ chặn lại. Không còn cách nào khác, hai người chỉ đành giả vờ là khách chơi bài bảo họ nhường đường. Nhưng bảo vệ nói nếu không phải hội viên sẽ không cho họ vào. Lúc họ đang cãi nhau ở cửa sòng bạc bên cạnh truyền đến một âm thanh. Son Hee, người này không phải rất lâu trước đã từng là khách của cô ư? Không ngờ vị khách này lại là ông chủ sòng bài. Nếu đã là hai người quen, hiển nhiên được vào sòng bài. Kết quả hai người vừa vào sòng bài không lâu thì liền phát hiện có người đang cãi nhau. Do-ha vừa nhìn đã nhận ra người đó chính là bố của Eun-ji. Anh lập tức lao lên đẩy ông ta ngã xuống đất, sau đó xông lên xách cổ áo ông lên chất vấn. Có phải ông đã ra tay với Eun-ji không? Nào ngờ lúc đối diện với ông ta mới phát hiện ra hung thủ sát hại Eun-ji không phải là ông ta. Ông ta nghe những lời Son Hee nói, hỏi mục tiêu tiếp theo là cô ư. Ông chủ thấy vậy xông lên bắt ông ta lại và chất vấn ông ta có phải giết con gái mình không. Nào ngờ lúc này ông ta lại phát hiện ra người đã từng theo đuổi con gái mình. Không ngờ người bị ông ta chỉ chính là Jae-chan, từng giúp anh ta chứng minh. Nhắc đến đây, Jae-chan chính là em ruột của Đốc-chan. Jae-chan chạy khỏi hiện trường đến bên đường leo lên một chiếc xe máy rời đi. Do-ha vội vàng đuổi ra ngoài, lái xe hơi của mình đuổi theo. Hai người trên đường đuổi nhau mấy con đường, Do-ha chặn cậu ta lại trong một con hẻm nhỏ, sau đó xuống xe bắt cậu ta lại và chất vấn. Lúc anh hỏi có phải cậu ta hãm hại Eun-ji không, Jae-chan lại trả lời chính là cậu ta. Lúc Do-ha mặt không thể tin được, Jae-chan lại nói mình chỉ đùa thôi. Sau đó nói mình đã từng qua lại với cả Eun-ji. Lúc này Son Hee ngồi trên xe đại ca cũng chạy đến bên cạnh. Chỉ tiếc Son Hee đã muộn một bước, không nghe được câu cậu ta thừa nhận mình là hung thủ. Jae-chan thấy nhiều người xông đến bắt mình như vậy, trong tình huống cấp bách, cậu ta bắt Son Hee làm con tin. Sau đó ép Do-ha vứt chìa khóa xuống cho mình rồi lái xe của Do-ha tháo chạy. Bên này gần cục cảnh sát, Kang Min tìm đến cảnh sát mập, muốn từ chỗ anh ta tìm được manh mối điều tra liên quan đến Eun-ji. Nhưng anh ta nói, bây giờ mình đã rời đơn vị của vụ án này, cũng không phải anh ta quản nữa nên chỉ có thể trơ mắt nhìn. Như ngày hôm sau, anh ta được bệnh viện thông báo, con gái mắc bệnh nặng đang nằm viện của anh ta phải tiến hành phẫu thuật gấp. Nhưng sau khi anh ta đến, bác sĩ lại bảo anh ta chuẩn bị sẵn tâm lý, hàm ý là có thể không cứu được con gái của anh ta. Sau đó anh ta được mẹ của Do-ha hẹn gặp, không ngờ mẹ của Do-ha lại bảo anh ta chuẩn bị thăng chức. Anh ta trước giờ vẫn luôn để chữa khỏi bệnh cho con gái mới nhận tiền của mẹ Do-ha, giúp con trai bà ta loại bỏ hiểm nghi. Nhưng anh ta bên này lại nhận được tin con gái mình trở bệnh nặng. Mẹ của Do-ha lại bảo chuẩn bị thăng chức rồi rời đi. Anh ta cảm thấy mẹ của Do-ha lo lắng con gái mình sau khi rời đi sẽ lấy đi con bài mà mình khống chế. Vì thế mới giúp anh ta thăng chức, tiếp tục khống chế mình. Anh ta liền tức giận đứng dậy rời đi. Sau đó ngày hôm sau, anh gọi Kang Min đến đem chiếc nhẫn mà anh ta phát hiện tại hiện trường đưa cho cậu ta. Hơn nữa, đưa video lúc anh ta gặp mẹ Do-ha cho phóng viên, nói thật chuyện mình đã giúp đỡ mẹ Do-ha che giấu tội phạm. Còn Kang Min bên này sau khi cầm chiếc nhẫn đi, rất nhanh đã điều tra ra được chiếc nhẫn này là phong cách mà Do-ha đã đặt, chỉ là chiếc nhẫn này là một người khác giả mạo do Do-ha đặt, mà người này chính là Jae-chan mà họ đã tìm được. Kang Min nói hết mọi chuyện mà mình đã phát hiện cho Do-ha. Do-ha quyết định nhờ Son Hee làm bài kiểm tra nói dối cho mình, mà đối tượng anh muốn kiểm tra nói dối chính là Đốc-chan, anh trai của Jae-chan, cũng chính là ông chủ của công ty cô từng làm và cũng là bạn tốt của anh. Do-ha hẹn Đốc-chan đến quán bar mà mình hay hẹn, lừa anh đối mặt nói chuyện. Kết quả vừa hỏi Đốc-chan 2 câu lại nhận được đáp án đều là nói dối. Cuối cùng Do-ha hỏi Đốc-chan, bây giờ Jae-chan, em trai của anh đang ở đâu? Không ngờ Đốc-chan lại do dự một lúc rồi nói với Do-ha, bây giờ Jae-chan đã đến cục cảnh sát tự thú rồi. Do-hee nhận ra câu này không phải là nói dối liền thông báo cho Do-ha. Đốc-chan nói với Do-ha, trước đây em trai anh cũng từng hỏi anh vấn đề này, chính là lúc Do-ha và cậu ta cùng rơi xuống nước, anh sẽ cứu ai? Đốc-chan nói lúc đó anh không hề trả lời câu hỏi của em trai, nhưng bây giờ anh có thể nói với Do-ha, đáp án của anh chính là cứu Do-ha trước. Còn Son Hee cũng giúp Do-ha nhận ra câu này không phải là nói dối, vì thế Do-ha tạm thời tin tưởng tất cả những lời của Đốc-chan. Trong cục cảnh sát bên này, Jae-chan tự thú bị nhốt trong cục cảnh sát. Kang Min tiến hành thẩm vấn. Đốc-chan khai ra với Kang Min trong quá trình giết hại Eun-ji, anh thừa nhận mình chính là người ám sát Eun-ji, nói ra sự thật mình đã hãm hại Eun-ji. Nhưng Kang Min lúc đang xem khẩu cung lại phát hiện, lúc Jae-chan giao bộ đồ xử lý Eun-ji lại xuất hiện 2 lần tình huống không khớp nhau. Vì thế Kang Min cảm thấy Đốc-chan nhất định có vấn đề. Đêm đó Kang Min hẹn gặp Son Hee nói ra nghi ngờ Jae-chan không phải là hung thủ thật sự ra tay Eun-ji cho Son Hee. Kang Min đến tìm Son Hee, muốn nhờ cô ngày mai giúp mình, đó chính là ngày mai đến đồn cảnh sát giúp anh một chuyến, kiểm chứng lời nói của Jae-chan. Như thế mới có thể xác nhận anh có phải là hung thủ thật sự hay không. Ngày hôm sau, Son Hee như đã hẹn đến đồn cảnh sát. Theo sự sắp xếp của Kang Min, cô đến nơi Jae-chan bị nhốt. Sau khi Son Hee gặp cậu ta nói mình được anh trai cậu ta nhờ đến thăm cậu,
nhờ cô chuyển cho cậu ta vài lời nói kế hoạch bị sai sót để đánh tan sự phòng bị của Jae-chan, sau đó từng bước tiến tới, đem hết cuộc hội thoại trước đây với Do-ha nói cho Jae-chan nghe. Chính là lời mà Jae-chan hỏi Đốc-chan nếu rơi xuống nước anh trai sẽ cứu ai trước. Son-hee nói lúc này cậu ta đã ở trong tù, còn nói cảnh sát đã tìm ra được chứng cứ đủ để chứng minh cậu ta là hung thủ thật sự. Jae-chan liền hoảng hốt, vội vàng hỏi cô là chứng cứ gì, Son-hee lại ngậm miệng không nói gì. Lúc này Jae-chan lại nói mình căn bản không phải là hung thủ, sao có thể có chứng cứ được, còn nói chiếc nhẫn đó là do anh trai mình. Son-hee đoán ra cậu ta không nói dối. Sau khi có được đáp án mình cần, cô lập tức ra ngoài nói chuyện với Do-ha, nhưng điện thoại reo nửa ngày cũng không ai nhận. Son-hee chỉ đành bắt xe rời đi trước. Hóa ra lúc nãy, Jae-chan đã kể hết mọi chuyện anh trai mình bảo mình gánh tội, còn nói với Son-hee anh trai mình bên đó có chứng cứ giết người ở công ty. Vì thế lúc này cô mới vội vàng rời đi, chính là muốn chạy đến công ty tìm chứng cứ. Son-hee cầm thẻ của Jae-chan vào công ty của Đốc-chan, sau đó tìm đến văn phòng của Đốc-chan tìm chứng cứ. Nhưng tìm nửa ngày vẫn không phát hiện điều gì bất thường. Cuối cùng cô phát hiện ra một két bảo hiểm ở góc tường, sau đó lập tức gọi điện cho Do-ha, hỏi anh có biết mật khẩu mà Đốc-chan thường dùng không? Do-ha liền ngơ ra rồi hỏi tại sao cô lại muốn có mật khẩu của Đốc-chan. Lúc này Son-hee nói hung thủ thật sự chính là Đốc-chan. Do-ha làm thế nào cũng không ngờ được hung thủ thật sự lại là Đốc-chan vẫn luôn quan tâm mình. Chỉ đáng tiếc Do-ha không biết mật khẩu mà Đốc-chan thường dùng. Son-hee chỉ có thể lục tung lên tìm xem có manh mối nào không. Kết quả lục tung tìm văn kiện trên bàn lại phát hiện ra bức hình chụp thân thiết giữa hai người. Cô mới biết Đốc-chan vẫn luôn yêu thầm Do-ha. Không lâu sau, Đốc-chan đã về lại công ty, sau khi anh đến liền mở két bảo hiểm nhưng lại phát hiện ra bên trong đã trống không. Lúc này Son-hee đã ôm một cái hộp xuất hiện ở bên cạnh. Hóa ra Son-hee dùng ngay trên bức ảnh vừa nãy mở được két bảo hiểm, đã lấy hết đồ bên trong ra ngoài. Son-hee vội vàng chạy ra khỏi văn phòng của Đốc-chan, Đốc-chan cũng gấp rút đuổi theo cô. Kết quả chưa đi được bao lâu thì phát hiện Do-ha cũng đã đến đây. Đốc-chan hiểu rõ Son-hee và Do-ha nhất định đã biết chân tướng mọi việc, anh đã không còn mặt mũi xuất hiện trước mặt Do-ha nữa. Sau đó Đốc-chan vội vàng xoay người bỏ chạy, không ngờ vừa chạy ra khỏi liền bị Kang-min chặn lại. Nhưng lúc đồng nghiệp của Kang-min bắt anh đến đồn cảnh sát, Đốc-chan đã trốn thoát, lái xe chạy trốn, mấy người lập tức ngồi lên xe đuổi theo phía sau, nhưng Đốc-chan lại cố ý tháo đai an toàn, sau đó nhắm mắt tăng tốc độ lao lên trở ngại phía trước. Mấy người chạy đến trước mặt Đốc-chan thì phát hiện anh không còn thở nữa. Kang-min vội vàng khuỵu người xuống tiến hành hô hấp, nhưng lúc này Son-hee ở bên cạnh lại phát hiện ra âm thở phát ra. Trong lúc nguy cấp đã cứu được Đốc-chan gặp nguy hiểm tính mạng. Sau đó anh kể lại chuyện sát hại Eunji cho Do-ha. Ngày hôm đó trong quán rượu, anh đợi rất lâu cũng không thấy Do-ha. Sau đó anh đến bờ biển tìm Do-ha, không ngờ lại tìm thấy Eunji vừa chia tay với Do-ha. Đốc-chan đã sớm không ưa Eunji, vẫn luôn bám lấy Do-ha. Sau đó khuyên Eunji có thể dừng lại, đừng quấy rầy Do-ha nữa, hãy để cậu ấy đi. Nhưng không ngờ lúc này Eunji lại gọi Đốc-chan lại, nói ra bí mật anh thích Do-ha, còn nói mình sẽ đi tìm Do-ha nói hết mọi chuyện. Đốc-chan bị dọa lập tức lao lên ngăn cô, sau đó dẫn cô ta đến một khu rừng bên cạnh. Kết quả sau khi hai người cãi nhau ở trong rừng, Đốc-chan mới thất thủ xử lý Eunji. Sau đó Đốc-chan đào đất tiến hành chôn cất, rồi nhỏ vài giọt máu lên quần áo để tránh Eunji bị người khác phát hiện, tìm ra vết tích mình để lại trên người Eunji. Nhưng lúc Đốc-chan chuẩn bị phi tang quần áo, lại đột nhiên nghĩ đến cái chết của Eunji sẽ rất có khả năng đổ lên đầu của Do-ha. Anh lo cho Do-ha, vì vậy có thể bị ngồi tù, sau đó cuối cùng không vứt quần áo đi mà giấu nó đi. Nếu Do-ha thật sự bị phán tội, anh sẽ lấy nó ra để chứng minh Do-ha trong sạch. Sau khi nghe xong mọi chuyện Đốc-chan kể, Do-ha không biết mình nên đối mặt với anh như thế nào, chỉ có thể chúc anh sớm bình phục rồi quay người rời đi. Ngày hôm sau, Do-ha đến quán cà phê của Son-hee. Son-hee đích thân pha chế rất nhiều cà phê, chuẩn bị nhờ người giúp cô đưa cho Kang-min đang bận rộn. Đợi đến lúc anh ta cầm đi, Do-ha mới mặt dày giấm chua hỏi cô, từ khi nào gọi Kang-min là oppa Kang-min vậy? Bản thân trước giờ chưa từng nghe cô gọi mình là oppa. Lúc này cô mới hét lên một tiếng Do-ha oppa, hai nhân viên bên cạnh nóng chuyện. Sau đó hai người rời đi, để lại không gian riêng tư cho hai người. Ngày hôm sau, Son-hee nhận được một đơn kiểm tra nói dối. Sau khi cô cùng khách sạn đến địa điểm kiểm tra nói dối, đợi khách hàng đến chuẩn bị kiểm tra đối tượng nói dối, đối phương nói rất nhiều lý do từ chối lời cầu hôn của khách hàng. Son-hee nhắc nhở khách hàng những lời nói dối đều là sự thật, nhưng đến cuối cùng cô ấy không nhẫn nại mà nói với khách hàng của Son-hee những lời mình nói đều là giả dối, muốn đối phương biết khó mà lui. Lúc này, Son-hee mới nhận thức được sau khi trải qua vụ tai nạn nổ xe, mình đã mất đi năng lực kiểm tra nói dối. Về nhà, Son-hee kể chuyện này cho Do-ha nghe, nói mình nhiều năm như thế đã quen với việc có thể nghe người khác có nói dối hay không, bây giờ đột nhiên lại mất đi năng lực này, căn bản không thể thích ứng được. Do-ha an ủi chuyện này không tệ, ít nhất cô có thể sống như một người bình thường. Nhưng Son-hee lại nói với Do-ha, bảo anh mỗi ngày nói dối mình một câu, vậy thì cô có thể biết lúc nào đó năng lực của mình sẽ đột nhiên phục hồi. Hôm sau, hai người Son-hee và Do-ha hẹn nhau đi xem biểu diễn.
Kết quả lúc cùng nhau đi ăn, Do-ha lại nói mình có chút việc bận, quyết định tạm thời hủy bữa hẹn ăn cơm cùng nhau. Nhưng đợi đến khi hai người về thì Do-ha đã lấy ra nguyên liệu chuẩn bị sẵn, học theo video trên TV và bắt đầu tiến hành làm. Sau đó Do-ha nhắn tin cho Son-hee bảo cô đến nhà mình, bày ra trước mặt cô là bữa tối dưới ánh nến mà anh đã dày công chuẩn bị. Nói với cô biết, sau khi cô mất đi năng lực nhận biết nói dối, ưu điểm duy nhất là có thể nghĩ đến đó chính là làm cho cô bất ngờ. Sau khi hai người thưởng thức bữa tối lãng mạn với nhau, rồi cùng nhau ngồi trên sofa xem phim, sau đó Son-hee nói với Do-ha, bây giờ mình phát hiện hình như không thấy được người khác nói dối hay không cũng là một trải nghiệm tốt. Hai người cuối cùng cũng hôn nhau. Bạn trai cũ của Son-hee là Kang-min sau khi biết được chuyện của hai người, Son-hee và Do-ha đã xác nhận mối quan hệ. Anh đứng trước mặt cô nói lời từ biệt. Vì Kang-min không có dũng khí làm bạn bè bình thường với Son-hee, sau đó liền quay người rời đi. Còn Son-hee cũng nhìn theo Kang-min nói cảm ơn. Hôm nay bố cô đến tiệm cà phê để thăm cô. Vừa hay lúc này Do-ha cũng đến. Son-hee bèn giới thiệu anh với bố mình. Do-ha nói là bạn trai của Son-hee, hiển nhiên ông ta rất hài lòng với đứa con rể này. Sau đó Son-hee nhận được một cuộc điện thoại nói sắp kết hôn với người khác, bảo cô đến gặp đối tượng mình sắp kết hôn làm quen chút. Nhưng Son-hee vẫn luôn hy vọng mẹ có thể làm lành lại với bố, còn bố thật ra chưa bao giờ quên mẹ cô. Sau đó mấy người thương lượng một lúc, quyết định tân trang cho bố cô, bảo ông một lần nữa theo đuổi mẹ. Lúc mẹ đang đợi Son-hee đến, không ngờ người đến lại là Tae-seop xuất hiện trước mặt mình, đồng thời còn lấy ra chiếc nhẫn đã chuẩn bị sẵn cho bà. Cầu xin bà quay lại với mình, bà đẩy tay ông ra, quả nhiên dứt khoát từ chối lời thỉnh cầu này. Nhưng lúc này, lời nói dối lại hiển thị khiến cho So-hee không ngờ rằng năng lực nhận biết của mình mất đi lại khôi phục vào lúc này. Cô vội vàng tiến lên vạch trần lời nói dối của mẹ, giúp bố mẹ quay lại với nhau. Còn Do-ha bên này gần như vẫn luôn bận rộn với ca sĩ, thay anh đảm nhiệm bài hát mới. Sau mấy tháng cố gắng hết sức, cuối cùng bài hát mới này cũng đã nổi tiếng, còn đứng đầu bảng xếp hạng âm nhạc 3 lần liên tiếp. Sau đó Do-ha nhờ vào bài hát mới này lại lần nữa nhận giải thưởng nhạc sĩ hàng đầu. Do-ha đi một chuyến đến nhà lao thăm Đốc-chan. Đầu tiên Đốc-chan chúc mừng Do-ha đã nhận được giải thưởng, sau đó nói với Do-hee ngày Eunji mất đi. Thật ra phát hiện trong điện thoại của Eunji có một tin nhắn vẫn chưa gửi cho Do-ha. Trong tin nhắn nói, vì có Do-ha cô mới có thể trụ được đến ngày hôm nay. Cô hy vọng Do-ha đừng vì mình mà không muốn đi. Eunji vẫn luôn hy vọng Do-ha được hạnh phúc. Sau khi gặt được những thành công cuối cùng, Do-ha cuối cùng cũng đã có dũng khí cầu hôn Son-hee. Anh nói ra những lời thề thốt chân thành mà Son-hee cuối cùng cũng nhận lời cầu hôn của anh. Do-ha đeo nhẫn cho cô, sau đó Son-hee viết một email gửi cho khách hàng VIP của mình từng phục vụ. Nói với họ mình đã ngừng dịch vụ nhận biết nói dối. Sau đó hai người Do-ha và Son-hee cùng nhau đi trên con đường hạnh phúc. Mặc dù cô đã khôi phục năng lực nhận biết nói dối, nhưng cô quyết định không dùng năng lực này. Cô sẽ có khởi đầu mới với Do-ha. Bộ phim này tới đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã cùng mình theo dõi xuyên suốt các tập phim. Các bạn hãy để lại bình luận phía bên dưới để team mình cải thiện nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye! Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.